잠깐 기도하고 Chúng 시작하겠습니다. ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님, 저희를 구원해 주심을 참으로 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con. 저희들 인생을 굽어 살펴 주셔서 저희가 바른 길로 가고 있는지 늘 지도해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài coi sóc đời sống của chúng con và chỉ đạo xem chúng con có đang đi đúng đường hay không. 저희들을 옳은 길로 인도해 주시옵소서. Và xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con đi đúng đường. 주님, 우리의 인생이 주님 보시기에 귀하고 가치 있는 인생이 되기를 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng đời sống của chúng con có thể trở thành một đời sống quý báu và có giá trị trước mắt Chúa. 주님 뜻대로 저희들을 사용해 주시옵소서. Xin Chúa Ngài sử dụng chúng con theo ý muốn của Ngài. 특별히 우리가 살아있는 동안에 또 주변의 많은 사람들에게 하나님의 말씀을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong lúc chúng con sống, chúng con có thể truyền giao lời của Chúa cho nhiều người xung quanh. 우리가 한 영혼이라도 건질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể cứu vớt dù chỉ thêm một linh hồn. 교회에서 영혼을 건지는 일을 하고 있습니다. Ở hội thánh đang làm công việc cứu vớt linh hồn. 주님 교회와 함께 해주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng hội thánh. 또 교회를 깨끗하게 거룩하게 하시기 원합니다. Và chúng con mong muốn hội thánh được thanh sạch trước mặt Chúa. 주님 보시기에 아름다운 교회가 될 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài giúp đỡ để hội thánh của chúng con có thể trở thành hội thánh đẹp đẽ trong mắt Chúa. 다음 주부터 있을 전도 집회에 함께 해주시고 Và nguyện xin Chúa Ngài ở cùng với chúng con trong hội thảo kinh thánh tuần sau. 이번에도 많은 영혼들을 보내주셔서 하나님의 귀한 말씀을 들을 수 있도록 기회를 허락해 Xin 주시옵소서. Chúa lần này gửi cho chúng con nhiều linh hồn để có cơ hội lắng nghe lời tin lành quý báu của Chúa. 한 영혼이라도 확실하게 거듭나고 또 하나님의 자녀가 될 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt để dù chỉ một linh hồn thôi cũng có thể nghe và nhận biết được tin lành của Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 누가복음 16장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Luca đoạn 16 ạ. 누가복음 16장 Luca đoạn 16 ạ. 19절부터입니다. Từ câu 19 ạ. 누가복음 16장 19절부터 Luca đoạn 16 từ câu 19 ạ. 23절까지 제가 읽겠습니다. Cho đến câu 23 thầy sẽ đọc ạ. 한 부자가 있어 자색 옷과 고운 베옷을 입고 날마다 호화로이 연락하는데 Có một người giàu mặc áo tía và áo vải gài mịn, hàng ngày tiệc tùng xa xỉ. 나사로라 이름한 한 거지가 헌대를 앓으며 그 부자의 대문에 누워 Lại có một người nghèo tên Lazarơ nằm ngoài cửa người giàu đó, mình đầy ghẻ chóc. 부자의 상에서 떨어지는 것으로 배불리려 하매 심지어 개들이 와서 그 헌대를 핥더라. Anh ta ước ao được ăn những miếng vụn ở trên bàn người giàu rơi xuống, cũng có mấy con chó đến liếm ghẻ của anh nữa. 이에 그 거지가 죽어 천사들에게 받들려 아브라함의 품에 들어가고 부자도 죽어 장사되매 Người nghèo chết được thiên sứ đem đặt vào lòng Abraham, người giàu cũng chết và người ta đem đi chôn. 저가 음부에서 고통 중에 눈을 들어 멀리 아브라함과 그의 품에 있는 나사로를 보고 Người giàu nơi âm phủ bị đau đớn, ngước mắt lên thấy Abraham ở xa xa và Lazarơ ở trong lòng người. 여기 누가복음 16장에는요 지옥에 간 부자가 나와 있습니다. Ở trong sách Luca đoạn 16 có nói đến người giàu đi xuống địa ngục ạ. 지난 시간에는 누가복음 12장에 나와 있는
우리 어리석은 부자에 대해서 배웠는데요. Tuần trước chúng ta đã học về người giàu dại dột ở trong sách Luca đoạn 12 ạ. 예. 이 부자에 대한 이야기가 가장 많이 나오는 곳 성경이 누가복음이죠. Cuốn sách Kinh Thánh mà đề cập đến người giàu nhiều nhất đó chính là sách Luca. 예수님께 진리에 관해 물었던 부자 청년도 나오고 Ở trong này cũng có nói đến một người thanh niên giàu có hỏi Đức Chúa Giêsu về chân lý 또 구원받은 부자 삭개오도 나옵니다. và cũng có người giàu 구원받은 부자 삭개오. và cũng có người giàu là Sa-chê nhận được sự cứu rỗi à. 여기에는 부자와 나사로에 대한 이야기가 나오죠. Ở trong đoạn 16 này có đề cập đến người giàu và Lazarơ đúng không ạ? 이 이야기는 실제 이야기예요. Đây là câu chuyện có thật ạ. 예수님은 많은 예를 들어주셨는데 Đức Chúa Giêsu thì đã lấy nhiều ẩn dụ ví dụ ạ. 이 실명을 언급한 적이 없습니다. Nhưng mà chưa bao giờ Ngài nói đề cập đến tên riêng ạ. 근데 여기에는 나사로라고 하는 실명을 언급해 Nhưng mà 주셨습니다. ở trong này Đức Chúa Giêsu đã đề cập đến tên riêng của Lazarơ ạ. 예, 한 부자가 있습니다. 자색옷과 고운 옷을 입었다고 그랬죠. Ở đây có nói rằng câu 19 có một người giàu mặc áo tía và áo vải gai mịn. 이 부자는 인생을 풍요롭게 살았습니다. Người giàu này đã sống một cuộc đời sung túc ạ. 그리고 아마 아주 만족하게 스스로도 아주 즐겁게 살았던 것 같아요. Và có lẽ rằng tự bản thân ông cũng sống một cách vui vẻ và thỏa mãn ạ. 예, 이분이 자색 옷과 고운 베옷을 입고 있습니다. Người này thì đang được mặc áo tía và áo vải gai mịn ạ. 이 자색이라는 것은 만들기가 너무 어려운 그 옷이었어요. Vải tía ạ. Áo vải tía là một loại áo rất khó để có thể làm ạ. 그래서 보통 왕들이나 정말 높은 귀족들이 자색 옷을 입었습니다. Bởi vậy nên chỉ có vua và những quý tộc rất là cao quý mới có thể được mặc áo tía ạ. 자연에서 그 색을 추출하기 어려우니까 너무 비싼 거예요. Bởi vì là rất khó để họ có thể chiết xuất được cái màu tím này từ tự nhiên nên là cái giá của cái áo này rất là mắc ạ. 동양에서도 서양에서도 마찬가지입니다. Kể cả ở phương Đông hay là phương Tây cũng vậy ạ. 그러니까 이 옷은 신분을 나타내잖아요. Áo thì bày tỏ về thân phận của người mặc đúng không ạ? 이 사람이 부자일 뿐만 아니라 Người này không phải chỉ là một người giàu thông thường ạ. 높은 신분의 위치를 갖고 있었다는 것도 알 수 있다라는 거죠. Mà qua đây chúng ta có thể biết là người giàu này cũng đang có một chức vụ rất là cao ạ. 이 부자는 날마다 호화로이 연락했습니다. Và người giàu này thì đã hàng ngày tiệc tùng xa xỉ ạ. 예. 연락이라는 것은 사람들을 초대해서 연회를 베풀고 즐겼다라는 거예요. Tiệc tùng tức là mời mọi người đến dự tiệc và vui chơi vui vẻ ạ. 예. 잔치를 하는데 날마다 했다라는 거예요. Người này mở tiệc nhưng mà là mở tiệc hàng ngày ạ. 그러니까 돈이 얼마나 많은 거예요. Nếu vậy thì tức là người này nhiều tiền biết bao ạ. 우리도 가끔씩 잔치하잖아요. Thỉnh thoảng chúng ta cũng mở tiệc đúng không ạ? 예. 생일 파티도 하고, Cũng mở tiệc sinh nhật ạ. 예. 뭐 결혼식 파티도 하고, Cũng mở tiệc đám cưới ạ. 특별한 날 파티를 하잖아요. Vào những ngày đặc biệt thì mình mở tiệc đúng không ạ? 그런데 이 부자는 날마다. Tuy nhiên người giàu này lại mở tiệc mỗi ngày ạ. 그러니까 그 정도로 많은 돈을 갖고 있었던 사람이라는 거죠. Điều này cho thấy rằng người này là một người giàu đến mức có thể làm điều này ạ. 나사로라 이름한 한 거지가 헌대를 앓으며 그 부자의 대문에 누워 Lại có một người nghèo tên Lazarơ nằm ngoài cửa người giàu đó, mình đầy ghẻ chốc. 예. 잘은 모르겠지만 이 나사로라고 하는 거지가 대문 앞에 있었어요. Ở đây ạ, một người ăn xin là một người nghèo là Lazarơ đã nằm ngoài cửa của người giàu này ạ. 근데 부자가 그 거지를 쫓아내지 않았습니다. Nhưng mà người giàu này đã không đuổi Lazarơ đi ạ. 보통 이상한 사람들 집 앞에 오면요 쫓아내거든요. Bình thường nếu như có người kỳ lạ đến trước cửa nhà mình ở đó thì sẽ đuổi đi đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 예. 그런데 그냥 둔 거예요. Nhưng mà người giàu này vẫn cứ để cho Lazarơ ở trước cửa. 그러니까 이 부자는요 그렇게 나쁜 사람이 아닌 것 같아요. Điều này có thể thấy là có vẻ như người giàu này không phải là người xấu lắm ạ. 조금 베풀 수 있는 그런 인품을 갖고 있었던 것 Có 같습니다. vẻ như người này là một người mang theo một cái nhân phẩm cũng khá là nhân từ ạ. 그리고 나사로가 나오는데요. Và ở đây có nói đến Lazarơ ạ. 나사로는 거지입니다. Lazarơ là ăn xin ạ. 거지인데 그 중에서도 아주 상거지. Mà không phải là chỉ ăn xin ăn mày thông thường mà là một người ăn mày bi đát hết chỗ nói ạ. 상거지라는 것은 아주 비참하고 너무 형편없는
그런 상태를 말하는 거예요. Một người ăn mày bi đát hết chỗ nói, tức là tang thương đến mức độ là không còn gì thảm thương hơn thế ạ. 몸에는 병이 들었습니다. Cơ thể thì đang bị bệnh ạ, người này ạ. 헌대라는 것은 종기가 나고 피와 고름이 나는 피부병이에요. Ghẻ là cái bệnh ngoài da mà gây mụn nhọt và chảy máu và có mủ ạ. 먹을 것이 없어서 부잣집에 먹고 남은 것을 먹으러 왔습니다. Vâng, vì người ăn mày này, ăn xin này không có cái gì để ăn ạ, nên là đã phải ở trước cửa nhà người giàu này và đợi ăn những cái đồ ăn thừa ở ngoài đó, ở trong đó vứt ra. 개들이 와서 자기 헌대를 핥고 있는데도 쫓아낼 수가 없어요. Thậm chí là lúc này những con chó đến liếm ghẻ của người này cũng không có đuổi chó đi ạ. 힘이 없는 거예요. Bởi vì người này không có sức ạ. 그러니까 누가 봐도 불쌍한 인생이고 실패한 인생입니다. Ai nhìn vào cũng thấy cuộc đời của người này là một cuộc đời rất là thất bại và đáng thương ạ. 그런데 죽음을 건너가고 대반전이 일어나죠. Tuy nhiên sau khi chết đi đã có một sự đảo ngược lớn ở đây đúng không ạ? 나사로는 천사에 이끌려 하늘로 올라갔습니다. Lazarơ đã được các thiên sứ đưa lên trời ạ. 그리고 부자는요 지옥으로 떨어졌습니다. Còn người giàu đã bị rơi xuống địa ngục ạ. 하나님은요 그리스도인에게도 어려움을 허락하시거든요. Đức Chúa Trời cũng cho phép khó khăn xảy đến với Cơ Đốc nhân ạ. 근데 하나님의 자녀인데 이렇게까지 끔찍하게 어려움에 처할 수 있는가? Là con cái của Đức Chúa Trời, nhưng liệu rằng có thể nào mà lại gặp phải cái tình cảnh éo le đến mức như vậy hay không? 근데 허락하시는 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn cho phép ạ. 예수님의 제자들은요 Các môn đồ của Đức Chúa Giêsu ạ, 요한을 제외하고 다 순교했습니다. ngoại trừ Giăng ra thì tất cả đều đã tử vì đạo ạ. 역사 속에 하나님을 전하는 많은 전도자들이 Nhiều nhà truyền giảng ở trong dòng lịch sử ạ, 끔찍하게 죽은 사람들이 많아요. cũng có rất nhiều người đã phải chịu chết một cách khủng khiếp ạ. 하나님은 어려움을 허락하십니다. Đức Chúa Trời thì cho phép khó khăn xảy đến ạ. 그것은 이 고통이 한시적이기 때문이죠. Đó là bởi vì cái sự khổ sở này, sự đau đớn này nó chỉ là mang tính thời hạn thôi ạ. 그리고 보상이 있기 때문입니다. Và là bởi vì là sẽ có sự đền đáp. 만약에 이 고통이 영원하다면 하나님은 절대 허락하지 Nếu như 않습니다. mà sự đau đớn này nó là đời đời ạ, thì Đức Chúa Trời sẽ không cho điều này xảy ra ạ. 그런데 한시적인 거예요. Tuy nhiên những cái này nó chỉ mang tính thời hạn thôi ạ. 그래서 허락하시는 겁니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời mới cho phép ạ. 하나님은 이 성경을 통해서 우리에게 영원한 세계가 있다는 것을 알려주셔요. Thông qua sách Kinh Thánh, Đức Chúa Trời cho chúng ta biết rằng có thế gian đời đời ạ. 부자는 지옥에 떨어졌습니다. Người giàu thì đã rơi xuống địa ngục ạ. 부자는 없어진 게 아니에요. Không phải là người giàu biến mất, tan biến đâu ạ. 지금도 있어요. Bây giờ vẫn có người giàu này ạ. 음부 가운데 고통 중에 있습니다. Người này đang chịu đau đớn ở trong nơi âm phủ ạ. 이 내용이 기록된 지 지금 1900년이 지났지만 Mặc dù nội dung này đã được ghi chép qua 1.900 năm rồi ạ. 1900년 동안 지옥에 있는 거예요. Và trong 1.900 năm qua thì người giàu này vẫn đang ở trong địa ngục ạ. 뿐만 아닙니다. Không phải chỉ mỗi vậy ạ. 앞으로도 영원히 지옥에 있는 거예요. Sau này cả cho đến đời đời thì người giàu này vẫn sẽ ở trong địa ngục ạ. 그래서 지옥이 무서운 겁니다. Bởi vậy nên địa ngục là nơi đáng sợ ạ. 이 부자에는 이름이 없어요. Người giàu này thì không có tên à? 이름이 없어요. Người này không có tên à? 이 동네에서 이 부자를 모르는 사람 없습니다. Có lẽ rằng trong vùng này ạ, không có một ai là không biết đến người giàu này ạ. 워낙에 유명한 사람이었어요. Bởi vì vốn dĩ người này là một người nổi tiếng à. 모든 사람이 이 부자의 이름을 알아요. Tất cả mọi người đều biết tên của người giàu này ạ. 그런데 하나님은 그 부자의 이름을 기록하지 않으셨습니다. Tuy nhiên Đức Chúa Trời lại không ghi chép tên của người giàu này ạ. 기억할 가치가 없는 거예요. Nó không có giá trị đáng để ghi nhớ à. 하나님과 아무 상관이 없기 때문이죠. Bởi vì người này hoàn toàn không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời ạ. 우리도 우리와 상관없는 사람의 이름을 기억하진 않잖아요. Chúng ta thì không ghi nhớ tên của người mà không liên quan với mình đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 하나님은 부자에게 전혀 관심이 없었어요. Đức Chúa Trời hoàn toàn không quan tâm đến người giàu này ạ. 이름이 없습니다. Người này không có tên à? 그러나 이 나사로는 정반대죠. Tuy nhiên Lazarơ thì lại ngược lại đúng không ạ? 사람들은 나사로에 대해서 관심이 하나도 없어요. Con người ta hoàn toàn không có sự quan tâm nào với Lazarơ ạ. 그냥 많은 사람들이 알기로는 그냥 거지예요. Mà cái mà nhiều người biết ở đây chỉ đơn giản là người này là một người ăn mày thôi ạ. 이름을 기억할 필요가 없어요. Người ta không cần nhớ đến tên của người này ạ. 그런데 하나님은 그 거지의 이름을 기억하셨습니다. Tuy nhiên Đức Chúa Trời lại nhớ đến tên của người ăn mày này ạ. 이 세상에서 유명하지 않은 사람도요. Kể cả những người không nổi tiếng ở trên thế gian này ạ. 하나님은 귀하게 보시거든요.
Đức Chúa Trời vẫn xem một cách quý báu à? 하나님 그 사람의 이름을 Và 기억하십니다. Đức Chúa Trời ghi nhớ tên của người đó à? 여기 구원받은 우리 성도들이 모여 있는데 Ở đây có các tín hữu đã nhận được sự cứu rỗi nhóm lại à? 하나님이 우리 각 사람의 이름을 알고 계십니다. Đức Chúa Trời biết tên của đích danh của mỗi người à? 하나님의 자녀이기 때문이죠. Bởi vì chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그리고 죽음을 건너가면 Và khi mà mình bước qua cái chết à, 천사들이 내려와서 우리를 받들어 올라갈 겁니다. các thiên sứ sẽ đến tiếp chúng ta, đưa chúng ta lên trời à? 네. 그래서 이 세상에서 이 초라하게 산다고 해서 Không phải là vì mình sống một cách trông tang tác ở trên đất này 우리 마음까지 초라해질 필요는 없죠. mà khiến cho cả tấm lòng của chúng ta cũng trở nên bi đát đâu ạ? Không cần thiết 그리고 ạ. 이 세상에서 유명해지는 것과 Và giữa cái việc mà nổi tiếng ở trên đất này 예, 하늘 나라에서 유명해지는 것, và việc mà nổi tiếng ở trên vương quốc trên trời, 예, 우리는 무엇을 선택할 것인지 우리가 생각해 봐야 돼요. chúng ta phải suy nghĩ xem mình sẽ lựa chọn điều nào ạ? 영국에 크리켓이라는 스포츠가 있습니다. Ở bên Anh có một bộ môn thể thao tên là cricket. 그게 야구 비슷한 거거든요. Cái bộ môn này nó giống như là bóng chày à? 시티 스터드라고 하는 사람이 아주 뭔가- 유명한 크리켓 선수였어요. Một người tên là C.C. Sturge thì là một người rất là nổi tiếng về bộ môn thể thao này ạ. 근데 그 사람이 대학을 다닐 때 구원을 받았거든요. Nhưng mà khi mà người này học đại học thì người này đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그 사람 너무 운동을 잘해가지고 Bởi vì là người này chơi thể thao rất là giỏi ạ. 스포츠 스타예요. Nên là người này là một ngôi sao thể thao ạ. 이제 대학을 졸업하면 유명한 스포츠 구단에 들어가서 운동을 하게 됩니다. Sau khi mà người này tốt nghiệp, người này có thể đi vào trong một cái đội thể thao nổi tiếng và có thể trở thành một cầu thủ nổi tiếng ạ. 그런데 갑자기 이분이요 선교를 간다는 거예요. Tuy nhiên đột nhiên người này đã thay đổi và đi truyền giáo ạ. 구원받은 사람이기 때문에 영혼을 건지러 선교를 간다고 하는 거예요. Vì người này nói rằng vì mình là người đã nhận được sự cứu rỗi nên mình đi truyền giáo để cứu vớt linh hồn ạ. 그때 영국에서 막 신문까지 나왔습니다. Và lúc đó ạ, thì ở Anh đã đưa điều này lên cả báo ạ. 기자들이 물어봤습니다. Và các ký giả đã hỏi ạ. 아, 당신은 왜 이런 유명해질 수 있는 기회를 포기하십니까? Tại vì sao anh lại bỏ đi cơ hội có thể trở nên nổi tiếng như vậy? 이제 조금 있으면 유명해질 건데 Bởi vì chỉ cần đợi chút nữa thôi là anh sẽ trở nên nổi 또 tiếng. 엄청난 돈을 벌 수 있는데 Và anh có thể kiếm được một số tiền rất nhiều. 그때 시티스터드가 이렇게 대답했습니다. Nhưng mà lúc này thì C.C. Sturge có nói như thế này ạ. 나도 유명해지고 싶습니다. Tôi cũng muốn nổi tiếng ạ. 그런데 어느 세상에서 말입니까? Tuy nhiên anh đang muốn nói về thế giới nào đây ạ? 시티스터드는요 영원한 것과 영원하지 않은 것을 분명히 알았어요. C.C. Sturge thì có biết là cái điều gì là đời đời, cái điều gì là không đời đời ạ. 우리가 하나님 앞에서 유명해지면 참 좋겠죠. Nếu như mà chúng ta được trở nên nổi tiếng trước mặt Đức Chúa Trời thì rất tốt đúng không ạ? 우린 두 가지를 염두에 두고 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ đến điều này mà sống ạ. 많은 사람들은 죽으면 끝이라고 생각해요. Nhiều người thì suy nghĩ rằng chết là hết ạ. 많은 사람들은 이 세상이 전부라고 생각합니다. Nhiều người nghĩ rằng ạ, thế gian này là tất cả. 그래서 이 세상의 모든 것을 걸고 살아가요. Bởi vậy nên là họ cược tất cả mọi thứ vào thế gian này mà sống ạ. 고린도전서 15장에 보면은 Nếu như nhìn ở trong sách Cô-rin-tô nhất đoạn 15 ạ. 누가 묻기를 죽은 자들이 어떻게 다시 살며 어떠한 몸으로 오느냐 하리니 Nhưng có người sẽ nói, người chết sống lại cách nào? Họ lấy thân thể nào mà trở lại? 어리석은 자여 Hỡi kẻ dại, 너의 뿌리는 씨가 죽지 않으면 살아나지 못하겠고 người khờ dại kia ơi, vật gì anh gieo nếu trước hết không chết đi thì không sống lại được. 예, 이 당시에도 많은 사람들이 죽으면 끝이지 Kể cả trong thời điểm này cũng có nhiều người suy nghĩ rằng chết là hết à? 어떻게 사람이 부활해 Làm thế nào mà có thể cứu sống con người được? 그렇게 말하는 사람들이 있었다는 거예요. Đã có những người như vậy à? 하나님은요 이 세상의 자연 속에서 많은 부활의 모습들을 심어 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã đặt để nhiều hình ảnh phục sinh, sinh lại ở trong thế giới tạo hóa này ạ. 예, 두 번 태어나는 것들이 많습니다. Cũng có nhiều thứ là sinh lại lần thứ hai à? 씨가 땅 속에 심겨서 죽으면 많은 열매를 맺잖아요. Khi mà một hạt giống gieo xuống đất nó chết đi thì nó sẽ sinh ra nhiều trái đúng không ạ? 나무가 됩니다. Nó sẽ trở thành một cái cây à? 그런데 씨와 나무는 전혀 다른 형상이잖아요. Tuy nhiên giữa hạt giống và cái cây nó là hai hình thái hoàn toàn khác nhau đúng không ạ? 누가 씨 속에
나무가 들어있다고 생각할 수 있겠습니까? Có ai lại có thể nghĩ rằng trong một cái hạt giống này lại có một cái cây được chứa ở trong đó à? 하나님이 그렇게 하신 거예요. Đức Chúa Trời đã làm vậy à? 새가 알을 낳습니다. Con chim thì đẻ trứng à? 알이 부화하면 Khi mà quả trứng nở à, 거기에서 새가 또 나와요. thì ở đó sẽ có một con chim chui ra. 애벌레가 나비가 돼서 날아갑니다. Một con sâu bướm à, thì nó sẽ quấn kén và trở thành một con bướm bay trên bầu trời ạ. 전혀 다른 형상이 들어있는 거예요. Ở trong đó nó có chứa một hình thái hoàn toàn khác ạ. 자, 이것은요 부활의 모습입니다. Điều này là nói về hình ảnh phục sinh ạ. 하나님은 이 우주 만물을 만드시고 그 속에서 하나님이 계획해 놓으신 것들을 설명하고 계신 거예요. Đức Chúa Trời đã tạo ra tạo hóa này và Đức Chúa Trời đã thông qua tạo hóa này mà giải thích về những điều mà Đức Chúa Trời đã làm ạ. 우리가 상상이 안 되잖아요. Chúng ta thì không tưởng tượng được đúng không ạ? 우리는 이 모습이 전부라고 생각하고 Chúng ta thì nghĩ rằng cái hình ảnh này là tất cả. 우리가 사는 세상이 전부라고 Và chúng ta 생각하는데 nghĩ là thế gian mà chúng ta đang sống này là tất cả. 그렇지 않다는 거죠. Nhưng mà thực tế thì không vậy ạ. 전혀 다른 형상으로 변화될 겁니다. Mình sẽ được biến đổi và trở thành một cái hình thái hoàn toàn khác ạ. 그게 부활입니다. Đó chính là sự phục sinh ạ. 예수님도 부활하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã phục sinh đúng không ạ? 예수님 부활하신 모습은요 시의 공간을 초월하신 모습이에요. Hình ảnh mà Đức Chúa Giêsu phục sinh là một hình ảnh siêu việt vượt ra khỏi thời gian ạ. 완전히 다른 형체예요. Là một hình thái hoàn toàn khác ạ. 그런데 우리 시대는 Tuy nhiên trong thời đại của chúng ta, 이 영원한 것을 믿지 않습니다. người ta không tin vào sự đời đời ạ. 우리 시대에 지옥이 없다고 말하는 사람들이 많아요. Ở thời đại của chúng ta bây giờ có rất nhiều người nói rằng không có địa ngục ạ. 예. 미국의 목사님들도 Kể cả các mục sư ở Mỹ ạ. 지옥이 없다고 아주 공개적으로 그렇게 말하는 사람들이 있습니다. Cũng có những người cũng có những mục sư nói một cách công khai rằng là không có địa ngục ạ. 그것은 성경 위에 있는 거 자기가. Như vậy là bản thân người đấy đang đặt mình ở trên kinh thánh ạ. 성경은 반드시 지옥이 있다고 말씀하셨잖아요. Bởi vì kinh thánh đã nói rõ ràng là có địa ngục ạ. 예수님은 네가 만일 범죄하거든 차라리 손을 찍어서 지옥에 안 가는 게 좋겠다. 그렇게 말씀하셨죠. Đức Chúa Giêsu đã từng nói rằng nếu tay của anh em gây cho anh em phạm tội thì thà chặt nó đi để không phải vào lửa địa ngục đời đời, đúng không ạ? 그 지옥을 분명히 말씀하셨거든요. Rõ ràng Chúa đã nói về địa ngục ạ. 오레곤이라고 하는 신학자는요. Có một nhà thần học tên là Origen ạ. 영원한 지옥이 있다는 것을 부인했습니다. Người này là một người phủ nhận có địa ngục đời đời ạ. 예. 모든 사람들은 궁극적으로 구원을 받을 것이다. Và người này có nói rằng là sau cùng thì loài người đều sẽ nhận sự cứu rỗi ạ. 그리고 사랑은 이긴다라고 하는 책이 있는데요. Và có một cuốn sách được gọi là tình yêu chiến thắng ạ. 예. 이 벨이라고 하는 미국의 목사님이 쓴 책입니다. Đó là một cuốn sách do mục sư Bell của Mỹ đã ghi chép ạ. 그 교회에 1만 명의 성도들이 있어요. Và ở hội thánh của mục sư này thì có gần 10.000 người ạ. 예. 이 목사님도요. 지옥은 없다. Và mục sư này thì nói là không có địa ngục ạ. 예. 하나님은 사랑의 하나님이기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của tình yêu thương ạ. 많은 사람들을 지옥에 보낼 리가 없다. Nên là không có lý nào Đức Chúa Trời sẽ để cho nhiều người phải đi xuống địa ngục. 그렇게 가르쳐요. Họ đã dạy như vậy ạ. 한국에서도 유명한 목사님들이 많이 있죠. Kể cả ở bên Hàn Quốc cũng có nhiều mục sư nổi tiếng ạ. TV에 나오는 목사님이 그런 얘기를 하는 거예요. Có mục sư đã lên TV và nói như thế này ạ. 성경에 신약 성경에 지옥에 대해서 직접적으로 언급한 곳이 23곳이다. Có 23 chỗ ở trong sách Kinh Thánh Tân Ước đề cập trực tiếp đến địa ngục. 예. 23곳 작다 이거예요. Ý nói rằng là 23, con số 23 là ít ạ. 그래서 지옥은 성경에서 크게 다루는 부분이 아니다. Bởi vậy nên là địa ngục không phải là một phần lớn được đề cập ở trong Kinh Thánh. 지옥이 있든 없든 스스로 판단해야 된다. Tự bản thân phải đánh giá xem là có địa ngục hay là không có. 그렇게 말해요. Người này đã nói như vậy ạ. 지옥을 정말 100% 믿지 않는 겁니다. Tức là người này cũng không tin là có địa ngục 100% ạ. 근데 성경에 23곳 나오는 것은요 엄청 많은 거예요. Nhưng mà việc mà trong Kinh Thánh nói đến 23 lần như vậy, đó là rất nhiều đấy ạ. 여기 누가복음 16장 17절에 보시면 Ở trong sách Luca đoạn 16 câu 17 ạ.
그러나 율법의 한 획이 떨어짐보다 천지의 없어짐이 쉬우리라. 16장. Nuga-bộ, 16 章. Ở đây có nói là trời đất qua đi còn dễ hơn xóa một nét trong luật pháp. 율법의 한 획입니다. Ở đây có nói rằng là một nét trong luật pháp à? 글자의 한 획을 말하는 거예요. Nó chỉ là một nét trong một chữ thôi à? 그 한 획도 없어지지 않고 반드시 이루어진다는 거예요. Ý nói rằng kể cả là một nét trong lời của Chúa thì nó sẽ không có biến mất mà nó sẽ nhất định thực hiện như vậy à? 그러니까 한 군데만 나와도 그거는 Tức 사실이거든요. là chỉ cần một chỗ trong Kinh Thánh đề cập đến việc đó thôi thì đó là sự thật 근데 à? 23곳이나 나왔는데 Nhưng mà trong Kinh Thánh lại đề cập đến 23 lần về địa ngục à? 그 작다 그러는 거예요. Mà lại nói đó là nhỏ à? Là ít à? 자기 생각이죠. Cái đó là suy nghĩ của bản thân thôi à? 그래서 많은 사람들이 이 심판에 대해서 잘 몰라요. Nhiều người thì không biết về sự phán xét à? 노아 시대에 노아가 100년 동안 물 심판이 있을 것을 경고했습니다. Trong thời của Noe, Noe đã cảnh cáo về sự phán xét về nước trong vòng 100 năm à? 근데 많은 대부분의 사람들이 Nhưng, 믿지 않았어요. nhưng mà đại đa số người lúc đấy thì không có tin à? 소돔과 고모라가 멸망할 것이라고 하나님은 아브라함에게 말씀해 주셨어요. Đức Chúa Trời đã nói cho Abraham biết về việc thành Sodom và Gomorrah sẽ bị hủy diệt à? 롯도 알고 있었습니다. Lot cũng đã biết điều này à? 나머지 사람들은 몰라요. Những người còn lại thì không biết à? 예수님 당시에도 예루살렘이 무너질 것이다. Kể cả trong thời của Đức Chúa Giêsu cũng nói rằng thành Jerusalem sẽ bị sụp đổ à? 경고해 주셨거든요. Chúa đã cảnh cáo điều này à? 네, 그런데 믿지 않았어요. Nhưng họ đã không tin à? 군대들에게 예루살렘이 에워싸이는 것을 보거든 도망가라고 했거든요. Chúa đã nói cảnh cáo rằng là khi thấy quân lính bao vây quanh thành Jerusalem thì hãy bỏ trốn à? 근데 도망간 사람이 거의 없었어요. Nhưng mà gần như lúc đấy không có người bỏ trốn à? 예수님의 말씀을 믿지 않은 거예요. Họ không có tin lời của Đức Chúa Giêsu à? 우리 시대도 마찬가지입니다. Thời đại của chúng ta cũng tương tự như vậy à? 하나님은 지옥이 있다는 것을 이 성경을 통해서 우리에게 말씀해 주고 계시는데 Ở trong Kinh Thánh thông qua đây, Đức Chúa Trời đang nói cho chúng ta biết được rằng là có địa ngục à? 네, 믿지 않습니다. Nhưng mà người ta không tin à? 우리 그리스도인들조차도 Đến cả cơ đốc nhân chúng ta à? 지옥에 대해서 잊고 살아갑니다. Sống mà quên đi là có địa ngục à? 우리가 기억해야 돼요. Chúng ta phải nhớ là có địa ngục à? 예, 구세군이라고 하는 종파를 창시한 윌리엄 부스가 William Booth là người đã sáng lập ra cứu thế quân à? 이런 말을 했습니다. Đã nói như thế này à? 20세기 기독교는 Cơ đốc giáo thế kỷ 20 성령 없는 종교가 될 것이다. sẽ trở thành một tôn giáo không có thánh linh, 그리스도 없는 기독교, một cơ đốc giáo không có đấng Christ, 회개 없는 용서, sự tha thứ không cần sự ăn năn, 중생 없는 구원, sự cứu rỗi không có tái sinh, 하나님 없는 정치, chính trị không có Đức Chúa Trời 지옥 없는 천국을 외치게 될 것이다. và thiên đàng không có địa ngục. 이 교회 요즘 교회들이요 실제로 지옥 얘기를 거의 안 합니다. Dạo gần đây ạ, trên thực tế các hội thánh ít không đề cập, gần như là không đề cập đến địa ngục à? 예, 많은 교회들은요 이 사람들에게 듣기 좋은 이야기합니다. Nhiều hội thánh chỉ nói những lời mà người ta thích nghe thôi ạ. 또 세상을 살아가는데 지혜로운 그런 이야기합니다. Và nói những cái lời khôn ngoan để giúp ích cho việc sống ở ngoài thế gian, ngoài xã hội ạ. 어려움을 극복하고 위로받는 그런 이야기를 중심으로 합니다. Trọng tâm nói những cái lời mang tính an ủi để về mặt tinh thần ạ. 예. 또 심지어는 교회 다니면 부자 된다고 말하는 사람도 있고. Thậm chí có người còn nói rằng đi hội thánh thì sẽ trở thành người giàu ạ. 정말 이렇게 된 거예요. Thực sự là sẽ được trở nên như vậy. Có những người nói như vậy ạ. 지옥 없는 천국을 이야기합니다. Người ta nói về thiên đàng không có địa ngục à? 좋은 이야기만 한다 이거예요. Tức là chỉ nói về những điều hay, những điều mà người ta thích nghe thôi ạ. D.L. 무디는 지옥이 없다면 성경책을 다 불태우자고 말했습니다. D.L. Moody là một mục sư đã nói rằng nếu như không có địa ngục thì chúng ta hãy đốt bỏ kinh thánh 모든 교회는 오락실로 바꿔야 된다. và phải biến tất cả mọi hội thánh trở thành nơi vui chơi giải trí. 예. 지옥이 없으면 우리는 다 없어지는 거잖아요. Nếu như không có địa ngục thì tất cả chúng ta sau này sẽ đều 네. tan biến đúng không ạ? 내세가 없으면. Không, nếu như không có đời sau ạ. 그런데 왜 우리의 귀한 인생을 이 교회를 다니느라 낭비하냐 이거예요. Vậy thì tại sao chúng ta lại đang lãng phí cuộc đời của mình vào việc đi đến hội thánh à? 또 돈을 왜 쓰냐 이거예요. Tại vì sao mình lại sử dụng tiền bạc à? 교회를 운영하려면 돈이 Để 필요하잖아요. có thể vận hành hội thánh thì cần tiền bạc đúng không ạ? 왜 많은 돈을 교회를 운영하기 위해 사용하냐 이겁니다. Tại vì sao mình lại đang sử dụng nhiều tiền như vậy để vận hành hội thánh à? 지옥이 있기 때문에 교회가 존재하는 거예요. Vì có hội thánh nên vì có địa ngục nên hội thánh mới tồn tại à? 이 구약 성경에도 지옥에 대해서 분명히 말씀하셨습니다.
구약 성경. Và kể cả ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước cũng nói một cách rõ ràng về việc có địa ngục ạ. 예. 이사야 66장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 66 ạ. 이사야 66장 Ê-sai đoạn 66 ạ. (24절입니다) Câu 24 ạ. 그들이 나가서 내게 패역한 자들의 시체들을 볼 것이라. 그 벌레가 죽지 아니하며 그 불이 꺼지지 아니하여 모든 혈육에게 가증함이 되리라. Họ sẽ đi ra và thấy xác của những kẻ phản loạn chống lại ta, sâu bọ trong xác họ không bao giờ chết, lửa thiêu đốt họ không bao giờ tắt, và họ sẽ là vật ghê tởm cho mọi người. 예. 예수님은 이 말씀을 마가복음 9장에 인용하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vận dụng lời này ở trong sách Mark đoạn 19 ạ. 예. 9장. Đoạn 9 ạ. Mark đoạn 9 ạ. 거기는 벌레도 죽지 아니하고 아, 불도 참- 꺼지지 아니하느니라. Ở trong câu đó có nói rằng là nơi sâu bọ chẳng hề chết và lửa không hề tắt ạ. 예. 이거 지옥을 말하는 거예요. Ở đây là đang nói về địa ngục ạ. 이 구약 성경에도요. 지옥에 대한 그런 말씀이 많거든요. Kể cả ở trong sách Kinh Thánh Cựu Ước cũng có nhiều lời đề cập đến địa ngục ạ. 우리가 사는 세상을 보십시오. Mọi người hãy nhìn vào thời gian mà chúng ta đang sống xem ạ. 태양의 표면의 온도가 6,000도입니다. Nhiệt độ bề mặt của mặt trời là 6.000 độ ạ. 태양의 중심 온도는 1,500도예요. Và nhiệt 1,500만 도. nhiệt độ của lõi mặt trời là 15 triệu độ ạ. 1,500만 도. 15 triệu độ ạ. 우리는 태양에 가까이만 가도 타 죽습니다. Chúng ta chỉ cần tiến gần vào mặt trời hơn một chút thôi thì đều sẽ bị chết cháy ạ. 지구 내부의 온도는 4,300도라고 그래요. Nhiệt độ, thấy bảo là nhiệt độ ở trong lõi trong trái đất là 4.300 độ ạ. 그 화산이 터지는 모습 보셨잖아요. Mọi người đã từng nhìn thấy cảnh tượng là núi lửa phun trào rồi đúng không 거기 ạ? 가까이 가면요. Nếu như mà 그냥 đến gần đó 녹아버리는 ạ, 거예요. thì tất cả mọi thứ đều sẽ tan chảy ạ. 그 용암이 몸에 닿으면은 그냥 몸이 녹아내리는 거예요. Và nếu như mà dung nham đó mà chạm vào cơ thể của chúng ta thì tất cả toàn bộ cơ thể của chúng ta sẽ bị tan chảy ạ. 우리가 사는 이 세상에도 지옥과 같은 곳이 존재하는 거거든요. Kể cả ở trên thế gian mà chúng ta đang sống này cũng có những nơi giống như địa ngục ạ. 근데 그 속에서 Nhưng địa ngục là nơi 사는 거예요. mình phải sống ở trong đó ạ. Vậy ạ. 어떻게 살겠어요? Nhưng mà địa ngục là nơi mình sẽ phải sống ở trong một nơi nóng như vậy, làm sao mà có thể sống được ạ? 상상만 해도 끔찍한 겁니다. Chỉ cần tưởng tượng thôi đã thấy khủng khiếp rồi ạ. 치과 가보셨어요? Mọi người đã bao giờ từng đến nha khoa chưa ạ? 병원에서 수술해 보셨어요? Mọi người đã bao giờ từng phẫu thuật ở trong bệnh viện chưa ạ? 거기 두렵잖아요. Ở trong đó thì sợ đúng không ạ? 그리고 아프잖아요. Và đau nữa đúng không ạ? 이 치료가 금방 끝나니까 견딜 수 있죠. Vì cái việc trị liệu đó nó sẽ nhanh chóng sớm kết thúc nên chúng ta mới có thể gắng gượng được đúng không ạ? 근데 그 고통의 순간이 영원하다면 Nhưng nếu những khoảnh khắc đau đớn đó mà nó kéo dài mãi 어떻게 견딜 수가 있을까요? thì làm sao mà mình có thể gắng gượng được ạ? 근데 지옥은 그런 곳이에요. Nhưng mà địa ngục là nơi như vậy đấy ạ. 그러니까 지옥은 절대 가면 안 되는 겁니다. Bởi vậy nên tuyệt đối không được đi xuống địa ngục ạ. 예수님은 많은 사람들을 보고 눈물을 흘리셨어요. Đức Chúa Giêsu đã rơi nước mắt khi nhìn vào nhiều người ạ. 왜냐하면 지옥 갈 사람들이기 때문에 그래요. Vì họ là những người phải đi xuống địa ngục nên Chúa mới rơi nước mắt ạ. 사도 바울도 Kể cả sứ đồ Phaolô ạ. 자기를 배척하는 하나님의 말씀을 배척하는 사람들을 보고 눈물을 흘렸습니다. Sứ đồ Phaolô cũng đã rơi nước mắt khi mà nhìn vào những người mà đối nghịch với mình, đối nghịch lại với lời của Đức Chúa Trời ạ. 왜냐하면 그들이 지옥에 가기 때문에 그래요. Bởi vì là những người đó sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 정말 불쌍한 거예요. Nên là mới thấy rằng rất là đáng thương ạ. 지옥에 간다는 건 너무 끔찍한 겁니다. Cái việc mà phải đi xuống địa ngục là điều rất là khủng khiếp ạ. 누가복음 16장 다시 보시죠. Chúng ta cùng mở lại sách Luca đoạn 16 ạ. 누가복음 16장 Luca đoạn 16 ạ. (23절입니다) Câu 23. 저가 음부에서 고통 중에 눈을 들어 멀리 아브라함과 그의 품에 있는 나사로를 보고 Người giàu nơi âm phủ bị đau đớn, ngước mắt lên thấy Abraham ở xa xa và Lazarơ ở trong lòng người. 지옥에 떨어진 부자가
이 하늘을 보니까 나사로가 보이는 거예요. Người giàu ở nơi địa ngục đang nhìn lên và thấy Lazarơ ạ. 모르겠습니다. 지옥에서 천국을 볼 수 있는지 모르겠어요. Không biết rõ là ở địa ngục mà có thể thấy được thiên đàng hay như thế nào. 아니면 이때만 특별하게 보여주신 것일 수도 있고. Hay là cũng có thể là mỗi lúc này là Chúa cho thấy được một cách đặc biệt 이게 만약에 지옥에서 천국이 보인다면은 Nếu như mà ở địa ngục có thể thấy được ở trên thiên đàng 훨씬 더 고통이 더할 겁니다. có lẽ rằng nỗi đau sẽ càng lớn hơn 상대적 박탈감이라는 게 있거든요. Bởi vì người ta có cái được gọi là cái cảm giác thiếu thốn so với người khác 내가 좋은 환경에 있을지라도 Cho dù là mình đang ở trong cái hoàn cảnh tốt đi nữa 주변에 더 좋은 환경에 있는 사람들이 있다면 nhưng mà nếu như xung quanh của mình có những cái người mà có cái điều kiện hoàn cảnh tốt hơn cả mình 이제 그 사람들과 비교해서 내가 부족하다고 느끼는 거예요. thì bắt đầu là mình sẽ so sánh bản thân mình với những người như vậy và lại cảm thấy là mình đang bị thiếu 실제로 선진국에 많은 사람들이 좋은 환경 가운데 있거든요. Bởi vậy nên trên thực tế có rất là nhiều người ở những cái quốc gia phát triển họ sống ở trong một cái điều kiện tốt 근데 더 좋은 환경 가운데 있는 사람들이 많으니까 Tuy nhiên lại có những cái người mà có ở trong cái điều kiện tốt hơn 자기가 초라해지고 Bởi vậy nên là họ tự thấy mình là cảm thấy tồi tàn 우울해지고 rồi trở nên u uất 이 어떤 기쁨이나 평안이 없는 겁니다. và không có cái niềm vui hay là sự bình an 만약에 지옥에서 천국이 보인다면 그러겠죠. Nếu như mà ở địa ngục mà thấy được thiên đàng thì sẽ có cái cảm giác như vậy đúng không ạ? 정말 끔찍할 거예요. Đó là điều có lẽ sẽ rất khủng khiếp 28절 Câu 28 내 형제 다섯이 있으니 저에게 증거하여 가로되 증거하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에 오지 않게 하소서. Vì con có 5 anh em để anh ta cảnh cáo họ kẻo họ cũng bị xuống nơi khổ hình này. 지옥은요 고통의 장소입니다. Địa ngục là nơi đau khổ 지옥에 들어가면 그때부터 영원히 고통을 받는 거예요. Nếu như một khi đã vào trong địa ngục thì ngay từ khoảnh khắc đó thì sự đau đớn đó nó sẽ kéo dài đời đời 예수님은 눈을 빼고 손을 찍어서라도 지옥에 가지 말라고 했습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng thà là chặt tay của mình và móc mắt mình đi để không phải đi xuống địa ngục còn hơn. 지옥이 훨씬 더 고통스럽기 때문이에요. Đó là bởi vì là địa ngục là nơi đau đớn hơn thế rất nhiều 이 세상에서도 많은 고통이 있지 않습니까? Chẳng phải là ở trên thế gian này cũng có nhiều nỗi đau đúng không 병에 걸려도 고통을 받고요. Bị bệnh cũng bị đau 사고가 나도 고통을 받습니다. Bị tai nạn cũng bị đau 그 고통은요 지옥의 예고편이에요. Nhưng mà những cái nỗi đau đó nó chỉ là một phiên bản xem trước về địa ngục thôi 지옥은 완전한 고통의 집합체입니다. Địa ngục là nơi sẽ bị chôn vùi hoàn toàn ở trong sự đau đớn 지옥에 가면요 슬피 울며 이를 간다고 그랬어요. Người ta trong Kinh Thánh đã nói rằng khi mà vào địa ngục sẽ phải khóc lóc đau đớn và nghiến răng 사람이 일을 갈 때 너무 고통스러울 때 일을 가는 겁니다. Khi mà con người quá đau đớn thì sẽ nghiến răng 그리고 너무 억울할 때 일을 갑니다. Và khi mà oan ức quá cũng nghiến răng 제가 한국에 있을 때 Lúc mà thầy ở bên Hàn 병원에 전도 신방을 갔습니다. lúc đó thì thầy đã đi thăm viếng truyền giảng 그분이 이제 트럭을 큰 차 있잖아요. Người đó là một người đã chạy xe tải 큰 트럭을 운전하는 사람이었는데 Người này là một người chạy xe tải với trọng tải lớn 교통사고가 나서 하반신이 마비가 됐어요. Nhưng mà bởi vì tai nạn thế nên khiến cho người này đã bị liệt nửa thân dưới 그리고 6개월을 병원에 있는 겁니다. Và người này đã phải nằm viện trong vòng 6 tháng 그 마비된 신체를 고쳐보려고. để chữa cái phần thân dưới đang bị liệt 제가 갔는데요. Lúc đó thì thầy có đến thăm 자기가 어떻게 다쳤는지를 쭉 설명해 주는 거예요. Người này giải thích lại là người này đã bị tai nạn như thế nào, 어떻게 사고가 났고 bị tai nạn ra sao, 동영상도 보여주고. rồi cho xem cả video nữa 그 사고는요 6개월 전에 났거든요. Và cái vụ tai nạn đó đã xảy ra từ 6 tháng trước rồi 근데 제가 그거 한참 들었어요. Và thầy đã nghe một lúc về cái nội dung đó 그러면서 생각이 드는 게 Và khi mà nghe thì thầy có cái suy nghĩ như thế này 이 사람이 후회하고 있구나. chắc là người này đang hối hận. 그리고 6개월이 지난 이 시점에도 여전히 계속 후회하는 거예요. Và kể cả là ở sau 6 tháng ở tại thời điểm này, người này vẫn đang hối hận. 내가 그날 출근을 안 했더라면 사고 안 났잖아요. Nếu như mà ngày hôm đó chỉ cần mình không đi làm thôi, mình đã không bị tai nạn rồi. 내가 왜 그 길로 갔을까? Tại vì sao ngày hôm đó mình lại đi đường đấy?
그때 이제 차를 추월했는데 내가 왜 차를 추월했어? Lúc đó người này đã vượt xe ạ. Và tại sao lúc đấy mình lại đi vượt xe? 계속 후회에 사로잡히는 거예요. Người này liên tục bị chìm đắm ở trong sự hối hận à? 자기가 이렇게 된 것이 너무 억울하기 때문에. Và bởi vì là người này thấy cái việc mà mình bị như thế này là rất là oan à. 근데 지옥에 가면 똑같아요. Nhưng mà xuống địa ngục thì cũng giống như vậy à. 내가 왜 말씀을 안 들었을까? Tại vì sao mình lúc đấy không có nghe bài giảng? 이 부자가요. 지옥에 떨어진 부자가 억울합니다 말하지 않았습니다. Người giàu bị rơi xuống địa ngục này không có nói là mình oan à. 예, 보통 우리가 죄를 많이 지은 죄인일지라도 심판을 받을 때 억울하다고 얘기할 수 있거든요. Bình thường là cho dù là một tội nhân phạm nhiều tội nhưng đứng trước quan tòa phán xét thì bản thân cũng có thể nói rằng mình bị oan, đúng không ạ? 그리고 지옥의 형벌이 과하잖아요. Và hình phạt ở địa ngục rất là lớn, đúng không ạ? 너무 크잖아요. Rất là quá, đúng không ạ? 그러니까 이 정도로 제가 죄를 지었어도 이 정도로 심판하십니까? 이거 억울합니다 이렇게 말할 수 있거든요. Có thể là bản thân sẽ nói rằng là oan cho tôi quá, tôi có phạm tội đến mức mà phải chịu hình phạt như thế này không? 그러지 않겠어요? Chẳng phải là sẽ nói như vậy hay sao ạ? 내 죄가 이만큼인데 형벌을 이만큼 받으면 Nếu như mà tội của mình có thế này mà hình phạt của mình như thế này ạ? 이거는 좀 너무 심하지 않습니까? 말할 수 있잖아요. Có thể là mình nói là cái này hơi quá không ạ? 근데 그런 말이 없어요. Nhưng mà người giàu này thì không có nói lời như vậy ạ. 이 부자는요, 자기가 이런 형벌을 받을 만하다고 생각하는 거예요. Người giàu này suy nghĩ rằng cái hình phạt mình đang chịu xứng với việc mình đã làm à? 우리가 지옥에 가면 Khi mà chúng ta phải xuống khi mà phải xuống địa ngục 그 자기의 죄가 얼마나 큰지를 알게 됩니다. bản thân sẽ biết là tội của mình lớn biết bao ạ. 그리고 하나님이 나에게 얼마나 많은 기회를 주셨는지 알게 돼요. Và mình sẽ biết là Đức Chúa Trời đã cho mình bao nhiêu cơ hội ạ. 디모데전서 2장 4절에 Ở trong sách Ti-mô-thê nhất đoạn 2 câu 4 có nói ạ. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리에 이르기를 원하신다고 했습니다. Ở trong đó có nói là Đức Chúa Trời đấng muốn mọi người được cứu rỗi và nhận biết chân lý ạ. 마음으로만 원하신 게 아니에요. Không phải là Đức Chúa Trời chỉ muốn trong tấm lòng thôi ạ. 실제로 모든 사람에게 구원받을 만한 기회를 주시는 겁니다. Mà Đức Chúa Trời ban cho tất cả mỗi người cái cơ hội có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 삶 가운데 왜 어려움을 주십니까? Tại vì sao Chúa lại họ cho phép khó khăn xảy ra ở trong đời sống của mình 하나님을 ạ? 찾으라고 주시는 거예요. Chúa cho là để mình tìm kiếm Đức Chúa Trời ạ. 또 많은 전도자를 보내서 전도하십니다. Và Chúa gửi nhiều người truyền giảng đi để truyền giảng ạ. 지옥에 가면 나에게 얼마나 많은 기회가 주어졌는지를 알게 돼요. Khi mà đi xuống địa ngục thì mình sẽ biết là Chúa đã cho mình biết bao nhiêu cơ hội ạ. 나에게 이렇게 많은 구원의 기회가 주어졌구나. Hóa ra là Chúa đã ban cho mình nhiều cơ hội để mình có thể nhận được sự cứu rỗi như thế này. 근데 그것을 내가 다 거절했다는 것을 깨닫게 되는 겁니다. Nhưng mà lúc đấy mình đã nhận ra rằng là mình đã từ chối mọi cái cơ hội để có thể nhận được sự cứu rỗi đó. 그러니까 억울하다고 말할 수가 없어요. Bởi vậy nên lúc đó không thể nói cái câu là oan ạ. 그러니까 지옥은요 영원한 후회의 장소예요. Địa ngục là nơi sẽ hối hận đời đời ạ. 그 끝이 없어요. Và nó không kết thúc ạ. 그리고 지옥에서는 나에게 죄를 알려준 많은 사람들 만나겠죠. Và lúc đấy khi ở địa ngục thì mình sẽ gặp được rất nhiều người đã cho mình biết về mùi tội lỗi ạ. 내가 죄 짓도록 부추긴 사람. Người mà đã thúc giục và xúi giục khiến mình phạm tội. 같이 뭐 나쁜 짓 하자고. Cùng rủ mình là làm chuyện xấu. 또 뭐 죄 짓는 거 알려주기도 하고. Cũng có người là cho mình biết cách làm chuyện xấu. 그런 사람들이 얼마나 원망이 될까요? Nếu vậy thì lúc này mình oán trách những người này biết bao ạ. 이 사람들 때문에 내가 죄를 더 졌구나. 더 지었구나. Tại vì những người này mà mình đã phạm nhiều tội hơn. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 이가 갈리는 겁니다. Mà sẽ nghiến răng ạ. 평생을 영원히 이를 가는 곳이 지옥이에요. Nơi mà sẽ nghiến răng đời đời đó là địa ngục ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. 24절. Câu 24 ạ. 불러 가로되 아버지 아브라함이여 나를 궁일이 여기사 나사로를 보내어 그 손가락 끝에 물을 찍어 내 혀를 서늘하게 하소서. 내가 이 불꽃 가운데 고민하나이다. Nhưng Abraham trả lời, con ơi, hãy nhớ lại lúc còn sống, con đã được hưởng những điều lành rồi, còn Lazarơ phải chịu nhiều điều dữ. Bây giờ nó ở đây được an ủi, còn con phải bị khổ hình. 손가락 끝에 물 한 방울만 찍어달라고. 24절. 24 giờ đấy. Em đọc lại câu 24 ạ. Người giàu kêu lên,
Tổ phụ Abraham ơi, xin thương xót con. Sai Lazarơ nhúng đầu ngón tay vào nước, làm cho mát lưỡi con vì con quá khốn khổ trong lửa này. 물 한 방울이 뭐 갈증의 해소가 되겠습니까? Một giọt nước có thể làm giải khát không ạ? 근데 물 한 방울만 달래요. Nhưng mà người này chỉ xin là cho một giọt nước thôi ạ. 이 지옥은 물 한 방울도 허용되지 않는 곳이기 때문에 그런 겁니다. Vì đó là vì địa ngục là nơi không cho phép dù chỉ là một giọt nước được vào đó à? 실제로 물 한 방울도 얻을 수가 없어요. Trên thực tế người này không có thể có được dù chỉ là một giọt nước à? 지옥에 갈 때 육체는요, 죽지 않는 육체. Khi mà xuống địa ngục ạ, thì lúc này là mình mặc lấy cơ thể là cơ thể không 네, chết ạ. 고통은 그대로 느끼는 육체. Nhưng mà cơ thể này là cơ thể sẽ chịu cái sự đau đớn, cảm nhận về sự đau đớn một cách sống động à. 갈망도 그대로 있습니다. Và cái sự khát nó cũng sẽ vẫn cứ như vậy, vẫn cứ duy trì giống như vậy à. 목이 마른데 물이 없으면 Nếu như mà mình bị khát nhưng mà lại không có nước à, 얼마나 고통스러워요. thì khổ biết bao à. 배가 고픈데 음식이 없습니다. Và đói nhưng mà lại không có đồ ăn à. 잠을 자고 싶은데 muốn 너무 ngủ 졸린데 nhưng mà lại không ngủ được, 잘 수가 없다. không ngủ được à. 그게 지옥이잖아요. Đó là địa ngục đúng không ạ? 어떻게 살겠어요? Làm thế nào mà có thể sống nổi à? 25절 Câu 25 à. 아브라함이 가로되 예 너는 살았을 때에 내 좋은 것을 받았고 나사로는 고난을 받았으니 이것을 기억하라. 이제 저는 여기서 위로를 받고 너는 고민을 받느니라. Nhưng Abraham trả lời, con ơi hãy nhớ lại lúc còn sống, con đã được hưởng nhiều điều lành rồi, còn Lazarơ phải chịu nhiều điều dữ, bây giờ nó ở đây được an ủi, còn con phải bị khổ hình. 이것을 기억하라. Ở đây con nói rằng là con ơi hãy nhớ lại. 이 생에서의 모든 기억을 그대로 가져가는 겁니다. Và mọi điều đã xảy ra ở trên đất này mình sẽ đem theo cái sự ghi nhớ này và ở trong 이 địa 부자는 ngục à. 육신의 형제들을 다 기억했어요. Người giàu này đã nhớ hết các anh em về mặt thể xác của mình ạ. 우리가 이 땅에서 잊어버린다는 것은 어쩌면 축복이죠. Nhìn một mặt nào đó thì cái việc mà chúng ta có thể quên được ở trên đời này đó là sự chúc phước ạ. 어떤 사고가 나면 Khi mà một sự cố, một tai nạn nào đó xảy ra, 예, 그 사고 난 그 순간을 기억 못할 때가 많아요. có nhiều lúc là mình không có nhớ nổi cái khoảnh khắc lúc xảy ra tai nạn ạ. 그 하나님이 그렇게 만들어 놓으신 거거든요. Là Đức Chúa Trời đã làm ra như vậy à? 예, 교통사고 나면요, 그 기억이 안 나요. Khi mà xảy ra tai nạn xong ạ, thì mình không nhớ cái lúc đó như thế nào ạ? 잊어버리게 하신 거예요, 하나님. Đức Chúa Trời làm cho mình quên mất cái ký ức lúc tai nạn à? 그걸 기억하면은 더 이 건강에 나쁘기 때문에 Bởi vì nếu như mà mình ghi nhớ cái việc đó thì nó rất hại cho sức khỏe ạ. 모든 것을 다 기억하면 얼마나 피곤하겠습니까? Nếu như mà ghi nhớ tất cả mọi điều thì mệt mỏi biết bao ạ. 상처받은 것도 그러니까- 잊어버려야 되잖아요. Kể cả những cái mà mình bị tổn thương cũng phải quên đi đúng không ạ? 근데 이게 잊지 못하고 계속 생각나면 고통스럽죠. Nhưng nếu như mà không quên được mà cứ liên tục nhớ thì rất là khổ sở đúng không ạ? 근데 이 지옥은요, 모든 기억이 생생하게 영원히 지속되는 거예요. Tuy nhiên địa ngục là nơi mọi trí nhớ của mình sẽ ghi nhớ một cách sống động ạ. 10년 만에 자수한 살인범이 이렇게 고백했습니다. Có một tội phạm giết người đã đi đầu thú sau 10 năm gây án à? 한순간도 내가 사람을 죽였을 때 그 기억을 잊지 못했대요. Người này nói rằng là chưa từng một khoảnh khắc nào tôi quên đi cái lúc mà mình giết người à? 눈만 감으면 Chỉ cần nhắm mắt lại 그 칼을 찔렀던 것, 피가 철철 흘렀던 것, 그 기억이 나요. thì cái trí nhớ, khi cái ký ức về việc là tôi đã lấy dao đâm người đó và máu chảy ròng ròng xuống, nó lại hiện hữu một cách sống động trong đầu tôi. 어떻게 살겠어요? Nếu vậy thì làm sao mà sống được ạ? 지옥에 가면 모든 기억이 생생하게 나와서 Khi mà 나를 xuống địa ngục ạ, 괴롭힙니다. thì mọi ký ức mình sẽ ghi nhớ một cách sống động và chính cái ký ức đó nó sẽ dày vò mình ạ. 26절 Câu 26 ạ. 이뿐 아니라 너희와 우리 사이에 큰 구렁이 끼어 있어 여기서 너희에게 건너가고자 하되 할 수 없고 거기서 우리에게 건너올 수도 없게 하였느니라. Hơn nữa, có một vực sâu lớn được phân định giữa chúng ta với con, đến nỗi ai muốn từ đây qua đó không được, mà ai muốn từ đó qua đây cũng không được. 한 번 들어가면 절대 나올 수가 없어요. Một khi đã vào trong địa ngục thì không có thể ra được nữa.
이게 정말 무서운 거예요. Đây là điều thực sự rất đáng sợ ạ. 한 번 지옥에 가면 나올 수가 없어요. Một khi đã vào trong địa ngục thì không có thể ra được nữa ạ. 27절. Câu 27 ạ. 가로되 그러면 구하노니 아버지여 나사로를 내 집에 아버지 집에 보내소서. Người giàu nói, tổ phụ ơi, thế thì xin Lazarơ đến nhà cha của con. 내 형제 다섯이 있으니 저에게 증거하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에 오지 않게 하소서. Vì con có 5 anh em, để anh ta cảnh cáo họ, kẻo họ cũng bị xuống nơi khổ hình này. 이 부자는요 지옥에 가서 정말 전도하고자 하는 마음이 생겼습니다. Người giàu này khi phải xuống địa ngục đã có cái tấm lòng muốn truyền giảng khao khát ạ. 정말 형제들을 염려하는 마음을 갖게 됐잖아요. Người này đã mang theo cái tấm lòng rất lo lắng cho anh em của mình đúng không ạ? 우리 가족들은 여기 오면 안 된다. Nếu như gia đình của tôi xuống đây thì không được. 아무도 여기 오면 안 된다. Không được ai xuống đây cả. 그런 생각을 하게 되는 거예요. Mà người này có cái tấm lòng như vậy ạ. 헬렌 켈러가 말하기를 Helen Keller có nói như thế này ạ. 우리가 지옥을 보고 온다면 우리의 삶은 반드시 변할 것이다. Nếu như mà chúng ta có thể ghé thăm nhìn thấy địa ngục thì có lẽ rằng đời sống của chúng ta sẽ thay đổi hoàn toàn ạ. 우리도 아마 죽음을 건너가면요 Có lẽ khi mà chúng ta bước qua cái chết ạ, 더 전도하지 못한 것을 후회할 겁니다. chúng ta sẽ hối hận về việc là mình chưa có thể truyền giảng được thêm ạ. 밤이 오리니 Đêm đến, 그때는 아무도 일하지 못하. lúc đó không ai có thể làm được nữa. 지금은 낮입니다. 낮. Bây giờ vẫn là ban ngày ạ. 지금은 일할 수 있어요. Bây giờ vẫn có thể làm ạ. 지금은 전도할 수 있습니다. Bây giờ vẫn có thể truyền giảng được ạ. 근데 주님이 오시고 그 기회가 이제 마감되는 때가 Nhưng mà 오는 khi mà 거죠. Chúa đến ạ, thì cái thời điểm có thể làm việc này nó sẽ kết thúc ạ. 전도할 수 있는 기회는 지금밖에 없어요. Cơ hội để có thể truyền giảng thì chỉ có bây giờ thôi ạ. 예. 이 부자는 정말 간절히 전도하길 원했지만 Mặc dù người giàu này đã khao khát rất muốn truyền giảng ạ, 기회는 끝이 났습니다. nhưng mà cơ hội thì đã hết ạ. 시편 119편을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Thi Thiên đoạn 119 ạ. 시편 119편 Thi Thiên đoạn 119 ạ. 시편 119편 119절입니다. Thi Thiên đoạn 119 câu 119 ạ. 주께서 세상의 모든 악인을 찢기같이 버리시리니 그러므로 내가 주의 증거를 사랑하나이다. Chúa lại bỏ kẻ ác khỏi thế gian như cặn bã, vì thế con yêu mến các chứng ước của Chúa. 그때는요 심판의 날은 Lúc đó vào ngày phán xét 자비가 하나도 없어요. 자비라는 sẽ 게 không 없어요. có, hoàn toàn không có sự từ bi, không có sự nhân từ ạ. 우리가 요리를 하고 나면 음식물 찌꺼기가 생깁니다. Khi mà chúng ta nấu ăn xong ạ thì sẽ có cặn bã đúng không ạ? 그 찌꺼기를 어떻게 버려요? Và cái cặn bã đó thì mình sẽ vứt đi như thế nào ạ? 미련이 없죠. Mình sẽ không luyến tiếc cái cặn bã đó đúng không ạ? 아주 보기 싫잖아요. Nhìn rất là khó chịu đúng không ạ? 혐오스럽죠. Và trông rất là không thích ạ. 그걸 버리죠. Và mình sẽ bỏ nó đi đúng không ạ? 아까워하는 사람이 없어요. Không có ai là tiếc cái cặn bã đó ạ. 심판 날에 악인들이 그런 겁니다. Và vào ngày phán xét thì Chúa cũng sẽ vứt bỏ những kẻ ác như vậy ạ. 하나님께 미련 없이 버림을 당한다니까요. Những kẻ ác thì sẽ bị Chúa vứt bỏ mà không luyến tiếc ạ. 하나님께 버림당하는 것은 정말 무서운 거예요. Bị Đức Chúa Trời vứt bỏ đó là điều rất đáng sợ ạ. 하나님 완전히 없어지는 거예요. 하나님이 없어집니다. 그들에게. Và lúc đó ạ thì đối với những người đấy Đức Chúa Trời sẽ không có nữa ạ. 하나님의 자비와 사랑이 완전히 없어집니다. Và sự nhân từ từ bi của Đức Chúa Trời sẽ không có hiện hữu với họ nữa ạ. 그러니까 세상 사람들은 정말 불쌍한 거예요. Và vậy nên những người thế gian rất là đáng thương ạ. 우리가 한 사람이라도 건져야 됩니다. Chúng ta phải cứu vớt dù chỉ là một người ạ. 더욱이 그들은 자기의 운명을 알지 못해요. Và thậm chí là họ không biết vận mệnh của mình sau này sẽ như thế nào ạ. 근데 우리 전도자가 이 지옥에 대해 생각을 안 한다면은 Nhưng nếu như người truyền giảng như chúng ta lại không suy nghĩ về địa ngục ạ, 간절하게 전도하기 어려울 겁니다. thì khó để cho mình có thể truyền giảng một cách khao khát ạ. 빌립보서 1장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Philip đoạn 1 ạ.
빌립보서 1장 Philip đoạn 1 ạ. 네. 24절입니다. Câu 24 ạ. 23절부터 보겠습니다. Từ câu 23. 내가 그 두 사이에 끼었으니 떠나서 그리스도와 함께 있을 욕망을 가진 이것이 더욱 좋으나 Tôi bị giằng co giữa hai đàng, tôi muốn ra đi và về với đấng Christ là điều tốt hơn rất nhiều. 두 사이라는 것은 삶과 죽음을 말하는 거예요. Hai đàng ở đây là nói về sự sống và cái chết à. 근데 사도 바울은 빨리 주님한테 가고 싶다. Sứ đồ Phaolô thì mong muốn là mau chóng đến với Chúa. 삶이 너무 고통스러웠기 Bởi vì 때문에 cuộc sống rất là khổ sở à. 고난이 많았기 때문에 Vì có nhiều khổ nạn à. 하나님께 빨리 가고 싶었습니다. Nên là sứ đồ Phaolô đã mong muốn có thể nhanh chóng đến với Chúa. 24절 Câu 24 ạ. 그러나 내가 육신에 거하는 것이 너희를 위하여 더 유익하리라. Nhưng tôi còn ở lại trong thân xác, ấy là điều cần thiết cho anh em, cần thiết hơn cho anh em. 왜 사도 바울이 육신에 거하려고 했을까? Tại vì sao sứ đồ Phaolô lại định ở lại trong thể xác thân thể này 사도 hơn ạ? 바울은 이 세상에 소망이 없는 사람이야. Sứ đồ Phaolô là người không có niềm hy vọng gì ở trong thế gian này ạ. 이 세상에서 뭘 더 하려고 이 땅에 오래 살고 싶겠습니까? Sứ đồ Phaolô có niềm hy vọng gì là muốn sống lâu ở trên đất này, ở trên thế gian này không ạ? 사도 바울이 살았던 목적은 딱 한 가지. Mục đích mà sứ đồ Phaolô sống chỉ có một thôi ạ. 너희를 위하여 너희. Đó là vì anh em ạ. 구원받지 못한 사람들 위해서예요. Vì những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 전도하기 위해 살았다는 거예요. Tức là sứ đồ Phaolô sống là vì việc truyền giảng ạ. 이것은 사도 바울만의 고백이 아닙니다. Đây không phải là lời bộc bạch của riêng sứ đồ Phaolô đâu ạ. 예수님은요, 내가 전도하러 이 땅에 왔다 말씀하셨습니다. Sứ đồ Phaolô, Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rằng ta đến trên đất này là để truyền giảng, đúng không ạ? 우리는 이 땅에 왜 살고 있습니까? Tại vì sao chúng ta lại còn đang sống ở trên đất này ạ? 무엇을 위해 살고 있습니까? Mình đang sống vì điều gì ạ? 우리의 소망은 무엇입니까? Niềm ước vọng của chúng ta là gì đấy ạ? 열심히 일해서 Mình làm việc chăm chỉ, 집을 사고 mua nhà, 또 오토바이를 바꾸고 thay xe máy ạ? 그런 겁니까? Có phải mục đích của mình sống là vì điều đó không ạ? 모든 사람의 인생의 목적은 Mục đích đời sống của tất cả mọi người, 하나님이 바라보시기에 모든 사람은 구원받는 것이 인생의 목적이에요. mục đích đời sống của tất cả mọi người trong mắt Đức Chúa Trời thấy đều phải là nhận sự cứu rỗi ạ. 하나님은 이 세상을 주기 위해서 사람을 만드신 게 아닙니다. Đức Chúa Trời tạo ra con người không phải là để ban cho con người thế gian này ạ, 영원한 천국이 있잖아요. mà có thiên đàng đời đời, đúng không ạ? 처음부터 하나님은요, 천국에 가서 영원히 살기를 바라고 사람을 만드신 Từ 거예요. ban đầu Đức Chúa Trời đã tạo dựng ra con người để mong muốn con người sống ở trong thiên đàng đời đời ạ. 그런데 이 세상에서 막 잘 살았는데 천국에 못 간다면 Nhưng nếu như ở trên đất mà mình sống tốt nhưng mà lại không được lên thiên đàng 그야말로 실패한 인생입니다. thì đời sống đó là đời sống thất bại ạ. 하나님 뜻과 전혀 상관없는 인생을 산 거예요. Đó là một đời sống mà hoàn toàn không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời ạ. 천국은 우리의 본향입니다. Thiên đàng là quê gốc của chúng ta. 천국에서 영원히 사는 것이 Cái việc mà sống đời đời ở trên thiên đàng ạ, 그게 그리스도인의 집이에요. đó là nhà của Cơ Đốc nhân ạ. 그걸 소망해야 돼요. Và mình cần phải ước vọng vào điều đó ạ. 우리 구원받은 사람이죠? Chúng ta là những người đã nhận được sự cứu rỗi, đúng không ạ? 우리는 이제 이 세상에 소망이 없습니다. Chúng ta thì không có niềm hy vọng ở trên thế gian này ạ. 구원받은 사람이 이 세상에 소망을 두고 살아갑니까? Người Cơ Đốc nhân có thể nào mà sống và đặt niềm hy vọng vào trong thế gian này không ạ? 더 좋은 것 하고 싶으세요? 더 좋은 걸 갖고, 더 좋은 걸 누리고. Mình có muốn tận hưởng và mang theo cái tốt hơn không ạ? 물론 생활이 정말 어렵고 Đương nhiên là nếu như đời sống của mình rất là khó khăn 또 경제적인 어려움에 처한 분들이 và những người mà đang gặp phải khó khăn về mặt kinh tế ạ, 당연히 그런 어려움에 대해서 평안해져야 되는 건 맞습니다. đương nhiên là cần phải có được cái sự bình an ở trong hoàn cảnh khó khăn đó ạ. 그러나 우리가 그 이상의 것을 너무 간절히 소원하고 Nhưng nếu như mà chúng ta lại ước vọng vào những điều hơn cả thế nữa ạ, hơn những cái điều mà mình cần ạ. 우리의 소망이 세상 사람들과 동일하다면 Nếu mà cái niềm ước vọng của mình giống với lại niềm ước vọng của những người thế gian ạ, 그건 잘못된 거예요. thì đó là sai lệch ạ.
그렇게 살면 안 됩니다. Nếu như mà mình sống như vậy thì không được à? 그리스도인은 그렇게 살면 안 됩니다. Cơ đốc nhân mà sống như vậy thì không được à? 그리스도인은 새로운 삶의 목적이 있어요. Cơ đốc nhân thì có một mục đích sống mới à? 우리 다 전도자로 부름받은 겁니다. Chúng ta đều là những người được kêu gọi làm người truyền giảng à? 그래서 전도를 해야 되는 책임이 있어요. Bởi vậy nên chúng ta có trách nhiệm phải truyền giảng à? 우리 삶의 목적은 다 이뤘잖아요. 우리 구원받았잖아요. Mục đích đời sống của chúng ta đều đã được hoàn tất đúng không ạ? Bởi vì mình đã nhận được sự cứu rỗi à? 인생에서 가장 중요한 게 이루어졌어요. Cái điều lớn nhất trong cuộc đời của một con người đã được hoàn tất trong mình à? 이제 언제 생이 끝나도 영원한 곳에 갑니다. Bây giờ dù cuộc đời này của mình có chấm dứt, bất cứ lúc nào thì mình cũng được đi vào thiên đàng đời đời à? 영원한 천국이 있어요. Có thiên đàng đời đời à? 이 세상을 살아 보면 볼수록 Khi mà mình càng sống ở trên thế gian này lâu bao nhiêu à? 좋은 게 많은 게 아니에요. Thì không phải là có nhiều cái tốt đâu à? 힘든 게 많아요. Mà có rất nhiều cái mệt mỏi, khó khăn à? 또 상처가 많고 Cũng có nhiều tổn thương à? 슬픔이 많습니다. Cũng có nhiều nỗi buồn à? 네, 괴로운 때가 많아요. Có nhiều lúc cảm thấy khổ sở à? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao à? 이 세상에는 희망이 없어요. Thế 사실. gian này thực tế không có hy vọng à? 우리가 정말 중요하게 해야 되는 것은 전도입니다. Điều quan trọng thực sự nhất mà chúng ta phải làm đó là truyền giảng à? 그게 그리스도인의 삶의 목적이에요. Đó là mục đích đời sống của cơ đốc nhân à? 우리 누가복음 16장 다시 돌아가 Chúng ta cùng 보세요. mở lại sách Luca đoạn 16 à? 누가복음 16장 Luca đoạn 16 à? (31절입니다) Câu 31 à? 가로되 28절 먼저 보시죠. Câu 28 trước đi ạ. 27절 Câu 27 à? 가로되 그러면 구하노니 아버지여 나사로를 내 아버지의 집에 보내소서. Người giàu nói, tổ phụ ơi, thế thì xin Lazarơ đến nhà cha của con. 내 형제 다섯이 있으니 저에게 증거하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에 오지 않게 하소서. Vì con có 5 anh em, để anh ta cảnh cáo họ, kẻo họ cũng bị xuống nơi khổ hình này. 아브라함이 가로되 저희에게 모세와 선지자들이 있으니 그들에게 들을지니라. Nhưng Abraham trả lời, họ đã có Môi-se và các nhà tiên tri, họ phải nghe lời các vị ấy. 가로되 그렇지 아니하나이다. 아버지 아브라함이여 만일 죽은 자에게서 저희에게 가는 자가 있으면 회개하리이다. Người giàu lại nói, thưa tổ phụ Abraham, không phải vậy đâu, nhưng nếu có người chết sống lại đến cùng họ thì họ sẽ ăn năn. 가로되 모세와 선지자들에게 듣지 아니하면 비록 죽은 자 가운데서 살아난 자가 있을지라도 권함을 받지 아니하리라 하였다 하시니라. Abraham đáp, nếu họ không chịu nghe Môi-se và các nhà tiên tri thì dù có người chết sống lại cũng không thuyết phục họ được họ. 이 부자가요 정말 간절하잖아요. Người giàu này rất khao khát đúng không ạ? 나사로를 보내주십시오. Xin sai Lazarơ đến. 안 된다는 걸 알았을 거예요. Có lẽ người này cũng biết là không được à? 근데 간절한 사람은 안 되는 것도 부탁하거든요. Nhưng mà người mà khao khát biết điều không được nhưng vẫn cứ nhờ à? 아브라함이 안 된다 했잖아요. Abraham đã bảo là không được đúng không ạ? 그런데도 재차 부탁하잖아요. Nhưng mà người này lại nhờ lại lần nữa. 거기에는 모세와 선지자들이 있다. Abraham đã nói là ở đó có Môi-se và các nhà tiên tri rồi. 모세와 선지자는 구약 성경을 말하는 거예요. Môi-se và các nhà tiên tri là nói về kinh thánh cựu ước à? 모세와 선지자들은 없어요 지금 이 시대에. Ở trong thời điểm này 죽었잖아요. thì không có Môi-se và các nhà tiên tri đúng không ạ? Bởi vì là Môi-se và các nhà tiên tri đã chết rồi ạ. 모세와 선지자들 구약 성경 말하는 거예요. Môi-se và các nhà tiên tri ở đây là nói về kinh thánh cựu ước à? 모세는 율법의 대표고요. Môi-se là đại diện cho luật pháp à? 모세가 모세 오경을 기록했잖아요. Môi-se thì đã ghi chép ạ, ngũ kinh của Môi-se đúng không ạ? 선지자들은 선지서를 기록했습니다. Và các nhà tiên tri 선지자들은 선지서 성경을 기록했습니다. các nhà tiên tri thì đã ghi chép các sách tiên tri à? 예수님이 변화산에 올라가셔서 Đức Chúa 부활된 모습을 보여주셨죠. Đức Chúa Giêsu đã lên núi đổi khác và đã cho thấy hình ảnh đổi khác của mình đúng không ạ? 그때 예수님과 같이 나타났던 사람이요 모세와 엘리야였어요. Và hai người mà cùng hiện ra với Đức Chúa Giêsu lúc đó, đó chính là Môi-se và Eli ạ. 엘리야는 선지자의 대표예요. Eli là đại diện cho các nhà tiên tri ạ.
그 모세와 엘리야가 나타나서 뭐라고 했냐면 Môi-se và Eli đã xuất hiện và nói gì ạ? 예수님께서 별세하실 것을 말씀하셨어요. Họ đã nói về việc họ đã nói về sự chết của Đức Chúa Giêsu ạ. 그러니까 구약 성경이 말하는 것이 뭐냐면 Điều mà Cựu Ước, Kinh Thánh Cựu Ước nói đến là gì ạ? 예수 그리스도가 이 땅에 오셔서 Đấng Christ Giêsu sẽ đến trên đất này 우리를 대신해서 죽을 것을 말하는 거예요. và sẽ chết thay cho chúng ta. 그게 성경의 핵심이거든요. Đó là nội dung trọng tâm của Kinh Thánh ạ. 구원받을 길을 알려주는 거예요, 성경은. Kinh Thánh cho chúng ta biết con đường để nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 전도라는 건 뭐냐면 Và vậy nên việc truyền giảng đó là sao ạ? 성경을 전하는 거예요. Đó là truyền giao Kinh Thánh ạ. 사람을 구원하기 위해서는 Để cứu vớt con người ạ. 특별한 기적이 필요한 게 아니에요. Không phải là cần phải có một cái kỳ tích đặc biệt ạ. 죽은 자가 나사로가 죽었다 살아나면 Nếu như người chết là Lazarus sống lại 자기 형제들이 믿을 것 같다 했잖아요. thì có vẻ như là các anh em của mình sẽ tin người giàu này đã nói như vậy đúng không ạ? 근데 그런 것 때문에 사람이 구원받는 게 아니다. Nhưng mà ở đây đang nói rằng con người nhận được sự cứu rỗi không phải bởi những điều đó ạ. 그것 때문에 믿을 수가 없어요. Bởi những điều đó thì không thể tin được ạ. 믿음은 Đức tin 성경을 배울 때 là khi học Kinh Thánh 생기는 거예요. mà hình thành ạ. 믿음은 Đức tin 들음에서 나며 đến từ những điều mà người ta nghe. 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. Người ta nghe là khi lời của Đấng Christ được rao giảng đúng không ạ? 성경을 듣고 Nghe lời Kinh Thánh ạ. 그리고 성경 안에 예수 그리스도가 나와 어떤 상관이 있는지 Và nhận biết xem là Đấng Christ Giêsu ở trong Kinh Thánh có liên quan gì với mình. 예. 우리가 지금 하고 있는 게 그거잖아요. Và điều mà chúng ta đang làm chẳng phải là truyền giao điều đó hay sao ạ? 우리가 주변 사람들을 사귀고 Chúng ta kết bạn với những người xung quanh ạ. 또 주변 사람들에게 선을 베풀고 Và làm việc thiện với những người xung quanh ạ. 그리스도인으로서 합당하게 살아가는 가운데 Và trong khi sống một đời sống xứng đáng ra dáng một cơ đốc nhân. 예. 하나님 말씀 앞으로 인도하지 않습니까? Và chẳng phải là lúc đó mà mình dẫn dắt người ta đến với Đức Chúa Trời hay sao ạ? 그것이 최고의 전도라는 거예요. Đó là cái cách truyền giảng tốt nhất ạ. 그렇게 해야 됩니다. Và mình phải làm như vậy ạ. 마가복음 4장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Mác đoạn 4 ạ. 죄송합니다. 누가복음 4장 Thầy xin lỗi, sách Luca đoạn 4 ạ. Luca đoạn 4 ạ. 누가복음 4장 Luca đoạn 4 ạ. 40절입니다. Câu 40 ạ. 해질 적에 각색 병으로 앓는 자 있는 사람들이 다 병인을 데리고 나아오매 예수께서 일일이 그 위에 손을 얹으사 고치시니. Khi mặt trời lặn, người ta đem những người mắc đủ các chứng bệnh đến với Ngài. Ngài đặt tay lên từng người và chữa lành cho họ. 예. 여기 병자들이 스스로 나온 게 아니에요. Không phải là những người bị bệnh này tự đích thân đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 각색 병으로 앓는 자 있는 사람들이. Mà ở đây có nói là người ta đem những người mắc đủ các chứng bệnh đến với Ngài. 가족 중에 병자가 있거나 뭐 지인 중에 병자가 있거나 Trong gia đình có người bị bệnh hoặc là trong những người quen của mình có người bệnh. 그 사람들이 병자를 데리고 왔어요. Thì những người này đã đem những người bệnh này đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 많은 사람들을 살리셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã cứu sống nhiều người đúng không ạ? 고치셨잖아요. Ngài đã chữa cho nhiều người ạ. 대부분 누가 인도에서 예수님께 온 거예요. Đại đa số đều là do một ai đó dẫn đến với Đức Chúa Giêsu ạ. 이 스스로 구원받을 수 있는 사람은 거의 없어요. Gần như không có trường hợp là tự nhận được sự cứu rỗi ạ. 아주 가끔가다 그런 사람이 있긴 있어요. Thỉnh thoảng, thi thoảng mới có cái trường hợp như vậy ạ. 스스로 성경 읽다가 깨닫는 사람도 있어요. Thỉnh thoảng có người là tự đọc Kinh Thánh và tự nhận biết được ạ. 근데 그런 사람들은 아주 특별한 Nhưng mà những 사람들이고 người đó như vậy là những người rất đặc biệt ạ. 대부분은 Còn đại đa số ạ, 누가 인도에서 오는 겁니다. phải đến bởi sự dẫn dắt của một ai đó ạ. 고린도전서 2장에 보면은 Ở trong Cô-rin-tô nhất đoạn 1, 세상이 자기 지혜로 하나님을 알 수 없다고 되어 있습니다. thế gian không thể dùng sự khôn ngoan riêng của mình để hiểu biết Ngài. 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨도다. Ngài vui lòng dùng sự giao giảng bị xem là điên rồ của chúng ta để cứu những người tin.
사람을 구원하는 방법이요. 전도예요. 방법이 그렇게 하나님 정하신 거예요. Cái cách mà để cứu vớt người chưa nhận được sự cứu rỗi, cái cách để truyền giảng là Chúa sử dụng phương pháp đó. 그래서 전도가 중요한 거예요. Vậy nên việc truyền giảng là quan trọng ạ. 우리에게 맡기신 겁니다. Chúa giao phó điều đấy cho chúng ta. 거기에는 모세와 선지자들이 있으니 그들에게 들을지니라. Họ đã có Môi-se và các nhà tiên tri, họ phải nghe lời của các vị ấy. 모세와 선지자는 없어요. 그때 없었어요. Lúc đó trong thời điểm này thì không có Môi-se và các nhà tiên tri ạ. 그럼 누굴 말하는 겁니까? Vậy thì ở đây đang nói về điều gì ạ? 그 시대 사람들을 말하는 거예요. Là nói về những người ở trong thời đại đó. 그 시대의 그리스도인을 말하는 겁니다. Là nói về cơ đốc nhân trong thời đại đó. 그 시대의 그리스도인들이 성경을 가지고 전하는 거예요. Là nói về những cơ đốc nhân trong thời đại đó đem theo kinh thánh để truyền giảng ạ. 지금도 마찬가지예요. Bây giờ cũng vậy thôi ạ. 이 마지막 때에 Trong thời kỳ cuối cùng này ạ. 우리 시대에 Trong thời đại của chúng ta, 누가 복음을 전하냐? ai là người truyền giao tin lành ạ? 예. 지금 우리 시대 살고 있는 그리스도인들이 전하는 Là 거예요. những cơ đốc nhân đang sống ở thời đại của chúng ta truyền giao tin lành đấy ạ. 우리가 해야 돼요. Chúng ta phải làm việc này ạ. 우리가 안 하면 누가 전도하겠습니까? Nếu như chúng ta không làm thì ai truyền giảng ạ? 이 베트남 살고 있는 사람들이 해야 돼요. Phải là những người Việt Nam sống ở đất Việt Nam này truyền giảng ạ. 누가 해줄 수 없잖아요. Không có ai làm thay mình được đúng không ạ? 예. 우리가 해야 돼요. Việc này chúng ta phải làm ạ. 우리는 이 전도의 어떤 책임을 느껴야 됩니다. Chúng ta phải mang cái tính trách nhiệm truyền giảng ạ. 전도는요 성령에 사로잡혀 할 수 있는 거예요. Truyền giảng là việc làm được bởi sự nắm giữ của Thánh Linh ạ. 전도는 의무감으로 절대 할 수가 없어요. Chứ việc truyền giảng nếu như mà chúng ta chỉ đem theo như một nghĩa vụ thì tuyệt đối không làm được ạ. 구원받은 사람이라면 Nếu như là người đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 누구든지 전도해야 된다는 걸 알 겁니다. thì biết được rằng là mình phải truyền giảng cho một ai đó ạ. 그리고 가족들 구원받지 못한 사람들을 생각할 때마다 Và mỗi khi mà nghĩ đến gia đình những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi 마음이 무겁고 thì tấm lòng cảm thấy gánh nặng 불편한 마음이 있어요. và có cái cảm giác không thoải mái ạ. 근데 의무감만 가지고는 절대 안 되는 Tuy 거예요. nhiên nếu như mà mình chỉ đem theo cái tính nghĩa vụ thôi thì tuyệt đối không được ạ. 장애물을 뛰어넘을 수가 없어요. Như vậy thì mình sẽ không có thể vượt qua được những chướng ngại vật ạ. 성령이 주시는 마음 필요합니다. Mà mình cần phải có cái tấm lòng mà Thánh Linh ban cho ạ. 성령이 완전히 나를 사로잡아야 돼요. Mình phải được Thánh Linh hoàn toàn nắm giữ lấy ạ. 사도 바울이 예루살렘 올라갈 때 Khi mà sứ đồ Phaolô đi lên Jerusalem ạ. 예루살렘 올라가면 죽을 수 있거든요. Khi mà đi lên Jerusalem thì có thể là sẽ bị chết ạ. 주변 사람들도 말렸어요. 사도 바울 말렸습니다. Và những người xung quanh cũng đã ngăn cản sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울 중요한 사람이니까 죽으면 안 되잖아요. Vì sứ đồ Phaolô là người quan trọng nên là không được 사도 chết đúng không 바울은 ạ? 심령의 매임을 받아 예루살렘으로 올라간다고 말했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói rằng tâm linh ông được nắm giữ và lên Jerusalem à. 그러니까 전도를 하려면요. Bởi vậy nên là để có thể truyền giảng được ạ, 심령의 매임이 필요한 거예요. 성령이 나를 완전히 사로잡아야 된다는 거예요. cần phải được Thánh Linh hoàn toàn nắm giữ trong tấm lòng của mình thì mới có thể truyền giảng được ạ. 정말 뜨거운 마음 필요합니다. Cần phải có cái tấm lòng thực sự nóng bỏng ạ. 전도하고 싶은 마음 필요한 거예요. Cần phải có tấm lòng thực sự muốn truyền giảng ạ. 이 전도가 너무 중요하구나. Việc truyền giảng này rất quan trọng. 나도 전도하고 싶다. Mình cũng muốn truyền giảng. 하나님 저에게도 영혼을 붙여주십시오. Xin Đức Chúa Trời cũng gắn cho con linh hồn. 제가 전도하겠습니다. Con sẽ truyền giảng. 올해 정말 전도하고 싶습니다. Năm nay con thực sự muốn truyền giảng ạ. 그런 마음이 있는 사람 전도하죠. Người mà có tấm lòng như vậy thì truyền giảng ạ. 전도할 마음이 없으면요. 전도 못 해요. Còn nếu như không có tấm lòng truyền giảng thì không có truyền giảng ạ. Không có truyền giảng được ạ. 그 간절한 마음, 성령이 주시는 마음이 있으면 Nhưng nếu như mà mình có tấm lòng khao khát, tấm lòng mà Thánh Linh ban cho muốn truyền giảng ạ, 전도하는데 시간을 쓴다니까요. thì mình sẽ dùng thời gian vào việc truyền giảng ạ. 전도하는데 물질을 씁니다. Và sẽ dùng vật chất vào việc truyền giảng ạ. 아깝지가 않은 거예요. Và không cảm thấy tiếc ạ. 너무 중요한 일이기 때문에 Bởi vì việc này rất là quan trọng ạ. 거기에 모든 것을 드리는 겁니다. Nên là đổ mọi thứ vào việc này ạ. 그 사람은 전도하게 돼 있어요. Và người đó thì sẽ truyền giảng ạ. 그래서 우리가 전도하려면 전도하고자 하는 간절한 마음 필요한 거예요. Vì thế nên để có thể truyền giảng được thì chúng ta cần phải mang theo tấm lòng thực sự khao khát truyền giảng ạ. 우리가 받은
구원이 얼마나 큰지를 한번 생각해 보세요. Chúng ta hãy thử nghĩ lại xem sự cứu rỗi mà chúng ta đã nhận được nó to lớn biết bao ạ. 우리가 구원받지 못했다면 Nếu như chúng ta chưa nhận được sự cứu rỗi 지금 어떻게 살고 있을까요? thì có lẽ bây giờ mình đang sống như thế nào đây ạ? 우리가 지옥에 간다면 Nếu như chúng ta phải đi xuống địa ngục 그거만큼 끔찍한 게 없잖아요. không có điều nào khủng khiếp bằng điều đấy đúng không ạ? 그걸 생각해야 돼요. Mình phải suy nghĩ đến điều này ạ. 이 구원이 얼마나 중요합니까? Sự cứu rỗi là quan trọng biết bao ạ. 그것처럼 Cũng giống như vậy ạ. 우리 주변 사람에게도 구원이 필요한 거예요. Những người xung quanh chúng ta cũng cần sự cứu rỗi ạ. 물론 많은 그런 그 전도하다 보면은 많은 거절을 받고 많은 오해를 받죠. Đương nhiên khi mà chúng ta truyền giả thì nhận phải nhiều sự từ chối, mà cũng có thể nhận phải nhiều sự nghi ngờ, hiểu lầm đúng không ạ? 많은 문제들이 생길 수 있어요. Có thể phát sinh nhiều vấn đề ạ. 그런데 그것을 너무 겁내면 안 됩니다. Tuy nhiên mình không cần phải sợ quá những cái vấn đề này ạ. 사도 바울이 옥에 있을 때 Khi mà sứ đồ Phaolô ở trong ngục 예수님 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói 내가 너와 함께 있다고. ta sẽ ở cùng con. 두려워하지 말라고 말씀하셨어요. Chúa nói là đừng chớ sợ hãi 우리가 전도할 때 모든 과정을 하나님 다 지켜보고 계시고요. Trong mọi quá trình chúng ta truyền giảng thì Đức Chúa Trời đều xem xét 열매가 없다고 하더라도 그 과정이 다 하나님이 보시고 갚아주십니다. Cho dù không có trái thì Đức Chúa Trời cũng đều đã xem hết cái quá trình đó rồi 그리고 반드시 하나님 함께 하셔요. Và nhất định Đức Chúa Trời sẽ ở cùng 그러니까 전도가 되는 거예요. Vì thế nên mới truyền giảng được 우리 능력으로 어떻게 전도하겠습니까? Bằng năng lực của chúng ta thì làm sao mà có thể truyền giảng được 반드시 하나님이 함께 계신다는 것을 우리가 기억해야 됩니다. Chúng ta nhất định cần phải ghi nhớ rằng trong việc truyền giảng sẽ có Đức Chúa Trời ở cùng 요한복음 4장입니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 4 요한복음 5장 Giăng đoạn 5 ạ. 요한복음 5장 Giăng đoạn 5 ạ. 5절입니다. câu 5 거기 38년 된 병자가 있더라. 5장 5절. Giăng đoạn 5 câu 5 Có một người mắc bệnh đã 38 năm. 7절. Câu 7 병자가 대답하되 주여 물이 동할 때에 나를 못에 넣어줄 사람이 없어 내가 가는 동안에 다른 사람이 먼저 내려가나이다. Người bệnh trả lời, thưa ông, không có ai giúp ném tôi xuống hồ lúc nước động. Khi tôi đến thì người khác đã xuống trước tôi rồi. 이 베데스다라고 하는 못이 있습니다. Ở đây có một hồ nước tên là Bethesda. 여기 가끔씩 이제 천사가 내려와서 Thỉnh thoảng thiên sứ giáng xuống ở đây 물을 동하게 합니다. và làm cho nước động 물이 동한다는 것은 물이 막 움직인다는 Nước 거예요. động tức là làm cho nước dịch chuyển 막 물이 갑자기 요동을 치겠죠. Và bởi đó mà nước sẽ có sự chuyển động, dịch chuyển. đúng không ạ? 거기에 가장 먼저 들어가는 병자는 낫는다는 거예요. Và khi mà trong lúc nước động người nào xuống nước đó đầu tiên thì sẽ được khỏi bệnh 아마 이 당시에 실제로 이렇게 병이 나은 사람들이 있었던 것 같아요. Có vẻ như thực tế trong thời điểm này đã có những người được khỏi bệnh như thế này 많은 병자들이 여기 모여 있었습니다. Ở tại hồ nước này đã có nhiều người bệnh nhóm lại 근데 예수님이 그 중에 한 사람 만나 주셨거든요. Nhưng mà trong số đó Đức Chúa Giêsu đã cho một người bệnh gặp được mình 이 사람은 38년 된 병자예요. Người này là người bị bệnh 38 năm rồi 움직이지 못합니다. Mà không có dịch chuyển được 누워 있어요. Người này đang nằm 이 사람은 희망이 없어요. Người này thì không có hy vọng 의사들도 이 사람 고치지 못했고 Các thầy thuốc cũng không chữa được cho người này 그리고 물에 들어갈 수도 없어요. Và người này cũng không có thể xuống nước 움직이지 못하는데 어떻게 들어가요? Bởi vì người này không dịch chuyển được thì làm sao mà xuống nước được 이 물은 성경에서 말씀을 가리키죠. Nước ở trong Kinh Thánh là chỉ về lời của Chúa đúng không 그리고 물이 동한다는 것은 Và nước động 성령의 역사가 일어나야 물이 동할 수 있는 거예요. Có nghĩa là phải có công việc của Đức Thánh Linh thì nước mới động được 근데 이 사람이 뭐라고 합니까? Nhưng mà người này có nói gì đấy 나를 못에 넣어줄 사람이 없어. Thưa ông, không có ai giúp ném tôi xuống hồ lúc nước động 이 못에 들어가면 이 사람 좀 믿음이 있잖아요.
희망이 있잖아요, 희망. Xuống hồ nước tức là ở đây người này cũng đang là người có đức tin, có hy vọng à? 예. 들어가면 나을 수 있다. 그 희망이 뭐 이루어질 수 없는 희망인데 그 있잖아요. Nhưng người này có cái hy vọng là nếu như xuống nước được thì sẽ khỏi, mặc dù là không có thực hiện được cái hy vọng này à? 근데 사람이 없는 거예요. Nhưng mà vấn đề là không có ai thả người này xuống nước à? 넣어줄 사람이 없어요. Không có người nào thả người này xuống nước à? 정말 슬픈 이야기 아닙니까? Đây chẳng phải là chuyện buồn hay sao à? 모든 세상 사람들이 Tất cả những người ở trên thế gian à? 자기도 모르지만 Mặc dù bản thân không biết à? 아마 이런 상태에 처해 있을 겁니다. Nhưng mà có lẽ rằng họ cũng đang ở trong tình cảnh như thế này à? 나를 못에 넣어줄 사람이 없다. Không có ai thả tôi xuống nước. 물은 말씀이라고 그랬죠. Nước được nói là lời của Chúa đúng không ạ? 말씀 앞으로 인도하는 사람이 없는 거예요. Không có ai dẫn dắt đến với trước lời của Chúa. 성령이 역사하는 곳에 Ở nơi mà có Thánh Linh làm việc à? 인도해줄 사람이 없는 겁니다. Nhưng không có người dẫn dắt à? 그러니까 세상 사람들이 정말 불쌍한 거예요. Những người thế gian rất là đáng thương à? 정말 안타까운 거예요. Và rất là đáng tiếc à? 우리 주변 사람들 정말 불쌍한 겁니다. Những 사실 người xung quanh của chúng ta thực sự rất là đáng thương à? 그 사람 전도해줄 사람이 없다 이 말이에요. Ở đây ý nói là không có những người để truyền giảng cho những người đó à? 전도해줄 사람이 없다. Không có người truyền giảng cho à? 사람이 없습니다. 사람이. Không có người à? Không có người làm à? 복음 전하는 사람이 없습니다. Không có người truyền giao tin lành à? 우리가 해야 됩니다. Chúng ta phải làm à? 내가 해야 됩니다. Mình phải làm à? 나라도 해야 됩니다. Ít nhất là mình phải làm à? 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 내가 해야 되겠다는 생각이 들지 않습니까? Mình không có suy nghĩ là mình phải làm hay sao ạ? 전도가 어렵고 Truyền giảng khó à? 또 힘든 일이지만 Mặc dù là truyền giảng là việc khó và mệt mỏi à? 우리가 성령의 도우심을 입고 해야 돼요. Nhưng mà chúng ta cần phải mặc lấy sự giúp đỡ của Thánh Linh mà làm à? 그래서 이번 다음 주에 또 전도 집회가 있습니다. Tuần sau sẽ có đợt hội thảo kinh thánh à? 물론 이제 많은 사람이 오지 못하더라도 Cho dù là không có nhiều người đến được đi nữa à? 우리가 집회할 때마다 한 사람이라도 확실히 구원받으면 Nhưng mỗi khi có đợt hội thảo kinh thánh mà chỉ cần có một người chắc chắn nhận sự cứu rỗi thôi à? 그건 정말 성공한 집회잖아요. Thì chẳng phải đó là cái buổi truyền giảng thành công hay sao ạ? 그래서 우리가 지금이라도 Bởi vậy nên kể cả là bây giờ đi nữa à? 또 전도할 분들을 한번 찾아보시고 Chúng ta hãy tìm linh hồn mình có thể truyền giảng à? 또 이렇게 집회 있을 때마다 전도하면 참 좋습니다. Và mỗi khi mà có hội thảo kinh thánh mà mình truyền giảng thì rất là tốt à? 꼭 이제 이번 집회가 아니더라도 Cho dù không phải là đợt hội thảo kinh thánh lần này đi nữa à? 다음 집회 때 또 데려올 수 있잖아요. Thì hội thảo kinh thánh lần tới mình có thể dẫn đến đúng không ạ? 그래서 한번 주변 사람들을 어떻게 전도해야 될지 또 연구하는 게 필요하고요. Mình cũng cần phải nghiên cứu xem phải truyền giảng cho những người xung quanh như thế nào ạ? 그래서 이번 집회도 우리가 합심해서 잘 치르면 좋겠습니다. Rất mong rằng chúng ta hãy làm thật tốt hội thảo kinh thánh lần này ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 저희를 주님의 자녀로 불러주시고 Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con làm con cái của Ngài 저희를 전도자로 삼아주신 것 참으로 감사드립니다. và cho chúng con trở thành người truyền giảng công việc của Chúa. 주님, 저희에게 전도하고자 하는 열망을 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con nhiệt tâm truyền giảng. 또 우리의 구원이 큰 만큼 다른 사람의 구원도 필요하다는 것을 알 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để như chúng con cũng biết về sự cứu rỗi của mình là to lớn thì chúng con cũng biết sự cứu rỗi của người khác là to lớn. 세상 사람들은 자신의 운명을 알지 못하고 살아가고 있습니다. Những người thế gian thì không biết vận mệnh của mình và đang sống. 우리가 그들의 영혼을 염려하고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể lo lắng cho linh hồn của những người đó 그들을 위해서 기도할 수 있도록 도와주시옵소서. và có thể cầu nguyện cho những linh hồn đó. 다음 주부터 있을 전도 집회에 우리가 마음과 힘을 쏟을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong hội thảo kinh thánh tuần sau chúng con có thể đổ dồn sức lực và tấm lòng của mình vào 귀한 영혼들이 연결이 되고 để cho linh hồn quý báu được liên 또 kết 거듭나는 역사가 우리 안에 나타날 수 있도록 도와주시기 và 원합니다. công việc của sự sinh lại có thể được xảy ra ở giữa chúng con. Xin Chúa Ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.